Chàng trai trước mặt muốn chặn chiếc xe này lại. Cô gái xuống xe quan sát một vòng cơ thể anh. Đây là lý do mọi người gọi cậu là bé đáng yêu sao? Kizo nói có lẽ do dạo này mình ít tập luyện. Moon Giang cũng không chút ngại ngần nói cô không có nhiều thời gian, nếu cậu muốn đi thì mau lên xe. Chiếc xe lao như bay, Kizo hưng phấn thò đầu lên hóng gió. Bỗng dưng cậu nhìn thấy có một người đàn ông đang đứng giữa đường. Khoảng cách của chiếc xe và người đàn ông rất gần nhưng Moon Giang vẫn điên cuồng đạp ga kệ cha thẳng đang đứng. Kizo sợ đến mức rụt cả người lại. Kizo hét lớn kêu Moon Giang mau dừng xe trước khi quá muộn. Nhìn thấy chiếc xe sắp lao về phía mình, chàng trai vẫn không né tránh. Tiếng phanh xe như xé rách tai người đi đường. Moon Giang bình tĩnh nở một nụ cười nhưng Kizo đã sợ tới nỗi tè ra quần. Gang Tê tức giận đến bên cửa sổ kêu hai người xuống xe. Tại sao anh lại hung dữ với tôi như vậy chứ? Bởi vì cô đưa người của tôi đi. Nhưng Moon Giang không hề hài lòng với câu trả lời này. Cô lại đạp ga phóng xe đi. Gang Tê thấy vậy vội vàng lái xe đuổi theo. Hóa ra Kizo là một bệnh nhân tâm thần, còn Gang Tê là người phụ trách của Kizo. Moon Giang lái xe đâm thẳng vào một khu chợ. Kỹ thuật lái xe của cô khiến Kizo khóc không ra nước mắt. Gang Tê vẫn đuổi theo sau xe họ. Moon Giang nói đã đến nơi rồi, sau đó cô đuổi Kizo xuống xe bảo cậu tự tìm chỗ chơi. Hóa ra đây chính là địa điểm kéo phiếu của bố Kizo. Kizo đứng trên sân khấu nói rằng người đàn ông này chính là bố mình, còn mình chính là đứa con bị ông ta bỏ rơi. Các anh chị em đều là học sinh của các trường nổi tiếng, còn Kizo lại ngu ngốc từ khi còn nhỏ. Người cha kiêu ngạo không thể chấp nhận một đứa con ngu dốt như Kizo, cứ hở ra là ông đánh đập sỉ nhục cậu. Tôi cũng là con của ông ấy kia mà. Hy vọng ông ấy có thể đối xử với tôi tốt hơn một chút. Tôi chỉ mong ông ấy nhìn mình nhiều thêm một chút cho nên mới giả khùng giả điên. Cuối cùng tôi đã thành kẻ điên thật rồi. Ông nghị viên vội vàng gọi người kéo Kizo xuống. Gang Tê đứng bên cạnh thấy Kizo giải tỏa được những uất ức trong lòng cũng cảm thấy vui thay cậu. Nhưng khi họ định đưa Kizo về viện tâm thần thì mẹ cậu đột nhiên bước tới. Mẹ, giờ con đã ổn hơn nhiều rồi. Con vừa bôi cho chất chấu vào mặt gia đình mình, giờ con đã vui chưa? Nỗi khổ của con phá hủy cả con đường công danh của bố. Giờ con đã thấy thoải mái hay chưa? Bà điên cuồng trách móc Kizo vì cậu mà con đường sự nghiệp của cha cậu đã tan thành mây khói. Sau khi mẹ đi, Kizo lặng lẽ sờ lên mặt mình nói dường như mỗi lần mình gây ra chuyện lớn mới có thể nhận được sự chú ý của mẹ. Cho dù bà có đánh cậu thì cậu cũng cảm thấy mẹ rất yêu mình. Nhưng Kizo không ngờ rằng hôm sau bố cậu đã đưa mấy chục người tới bệnh viện tâm thần. Người mẹ này thiên vị anh trai nên thường xuyên đánh mắng người em. Một hôm Gang Tê vui vẻ chạy về nhà khoe với mẹ mình đã giành được đai đỏ taekwondo, nhưng không ngờ anh vẫn bị mẹ đánh mắng chỉ vì anh trai Sang Tê bị người khác đánh. Gang Tê lần đầu lấy hết dũng khí nói với mẹ rằng là con đã cố tình không bảo vệ anh, con thực sự chỉ muốn anh ấy chết quách đi cho rồi. Nói xong anh vứt bộ võ phục xuống rồi chạy đi. Sang Tê thấy vậy liền nhặt lên rồi đuổi theo em trai. Gang Tê chạy một mạch không quay đầu lại, nhưng anh trai dù có ngã bao nhiêu lần vẫn cố gắng đuổi kịp anh. Cuối cùng Gang Tê vẫn quay lại đỡ anh dậy. Cầm bộ võ phục anh trai đưa hai người vui vẻ chơi đùa trên tuyết giống như hồi còn nhỏ. Lúc này Sang Tê không may trượt chân ngã xuống hố băng. Thấy anh trai vùng vẫy trong hố băng, Gang Tê nhớ lại lời mẹ nói. Con nhớ phải ở bên anh trai cả đời nhé. Cũng bởi vì muốn con bảo vệ anh trai mẹ mới sinh ra con nó. Từ đó trong lòng cậu bé Gang Tê bắt đầu nảy sinh ác cảm với anh trai mình. Nếu Gang Tê không cứu anh trai thì cuộc sống của anh sẽ bước sang một trang sử mới. Nghĩ vậy anh liền cắn răng quay người rời đi. Nhưng mới đi được vài anh thấy tiếng Sang Tê ngày càng yếu dần. Không đành lòng bỏ mặc anh mình, Gang Tê quyết định quay lại nhảy xuống hồ, dùng hết sức đẩy anh trai lên. Sang Tê vừa lên đến bờ đã quay người đi mất dạng. Gang Tê hét lớn mong anh trai quay lại cứu mình, nhưng Sang Tê lại vờ như không nghe thấy. Cô bé ngồi bên cạnh đã chứng kiến tất cả mọi chuyện. Cô bé bình tĩnh ngắt cánh hoa trên tay, cứu không cứu, cứu không cứu. Khi Gang Tê kiệt sức dần chìm xuống hồ, đột nhiên có một khúc gỗ xuất hiện. Gang Tê như có thêm hy vọng cố hết sức bám chặt lấy khúc gỗ. Khi nổi lên trên mặt nước, Gang Tê nhìn thấy một cô gái nhưng cô chẳng nói câu gì mà quay người rời đi. 20 năm sau, ba người họ đều đã lớn nhưng không ngờ trong một lần họ đã vô tình gặp lại nhau. Cậu bé này vì muốn cứu anh mình mà sẵn sàng nhảy xuống hố băng lạnh giá. Nhưng khi người anh được cứu lại đi thẳng về nhà mặc cho em trai đang vùng vẫy dưới hồ nước lạnh. Khi Gang Tê gần như đã hết hy vọng thì Moon Giang ngồi gần đó còn đang ngắt cánh hoa, quyết định xem có nên cứu anh hay không. Cuối cùng cô bé vẫn ném cho Gang Tê một khúc gỗ để anh tự bò lên. Từ đó Gang Tê trở thành cái đuôi nhỏ theo sau lưng Moon Giang. Anh còn thường xuyên tặng hoa cho cô. Nhưng Moon Giang là một cô nhóc kỳ lạ, trong mắt cô tình yêu thương dường như chỉ là cỏ rác. Một ngày nọ Moon Giang xé một con bướm ra làm đôi ngay trước mặt Gang Tê. Gang Tê sợ hãi vội vã chạy đi. 20 năm sau, Moon Giang trở thành một tác giả truyện thiếu nhi mà anh trai Sang Tê chính là độc giả trung thành của cô. Một hôm Gang Tê đưa anh trai tới tham gia buổi ký tên của Moon Giang. Bởi vì Sang Tê rất thích khủng long cho nên khi nhìn thấy một đứa bé mặc quần áo khủng long liền muốn chạy tới sờ thử một chút. Không ngờ anh lại bị bố mẹ của đứa bé đó đẩy ra. Sang Tê bị đẩy ngã thu hút sự chú ý của mọi người. Sang Tê vội cầm con khủng long trong tay nói mình cũng có một con giống hệt cậu bé. Nhưng bố đứa trẻ lại không dễ dàng tha cho anh. Sang Tê đau tới mức không chịu nổi, anh bắt đầu lên cơn động kinh. Gang Tê vừa ra bên ngoài nghe điện thoại xong đã thấy bên trong xảy ra chuyện lớn. Anh vội vàng chạy tới cởi áo khoác che cho Sang Tê rồi nhẹ nhàng an ủi anh. Đúng lúc đó nữ chính Moon Giang cũng đã tới chỗ họ. Cô bảo bố đứa bé kia xin lỗi Sang Tê. Hắn ta còn đang giải thích thì Moon Giang đã nắm chặt đầu hắn kéo về phía sau. Mọi người ở đó đều bất ngờ. Khi bị túm tóc thì anh có hét lên không? Này không phải anh cũng hét sao? Bỏ tôi ra.
Sau đó mẹ đứa trẻ chạy tới nói rằng vừa rồi tên điên kia đột nhiên chạy tới nên chồng cô mới nắm tóc hắn. Moon Giang phản bác lại, tại sao chị vừa nhìn đã biết người ta bị điên, lẽ nào chị là bác sĩ tâm thần hay sao? Cô vợ kia lắp ba lắp bắp không nói lên lời. Cách cư xử của cô cũng rất kỳ lạ. Con điên này, trời ơi, cô vừa mắng người ta là con điên sao? Cô nói gì vậy? Không có gì đâu. Nhìn cô ấp úng không nói lên lời, tôi còn tưởng cô là kẻ điên. Gang Tê nhìn chằm chằm vào Moon Giang, dường như anh cảm nhận được bóng dáng cô gái cứu mình năm đó. Tác giả nổi tiếng xông vào ngăn cản cuộc đánh nhau. Sau đó một người tự xưng là phóng viên tới chế giễu hai người. Ông ta nói mẹ Moon Giang là một tác giả truyện kinh dị đã qua đời một cách kỳ lạ. Kể từ đó người bố vốn là kiến trúc sư của cô cũng bị điên. Sau đó ông ta khuyên Gang Tê nên tránh xa Moon Giang. Cuối cùng ông ta ôm hai cái hộp rời đi. Moon Giang muốn đuổi theo đập cho ông ta ra bã nhưng bị Gang Tê cản lại. Cô quay lại hỏi, anh thích tôi sao? Liên quan gì tới anh lấy tư cách gì mà dám cản tôi lại? Nói xong cô liền hất tay anh ra rồi đi thẳng. Tên phóng viên nói cô không động được tới tôi đâu, nếu không thì tôi đã không có cái danh vua hóng chuyện trên mạng. Moon Giang nói không phải ông chuyên đi tọc mạch chuyện người khác hay sao? Gọi tắt là tên khốn nạn. Tên phóng viên nói cô muốn gọi tôi là gì cũng được, nhưng chỉ cần tôi viết một bài không hay về cô thì cô cũng đừng hòng kiếm tiền trong giới này nữa. Có lẽ độc giả sẽ rất hứng thú với một tác giả có chứng ngại giao tiếp xã hội như cô đó. Moon Giang hỏi ông ta rốt cuộc muốn gì. Nếu như cô có thể thỏa mãn tôi vậy thì dễ nói chuyện hơn nhiều. Moon Giang cảm thấy chuyện này rất đơn giản, con người cô thích nhất là thỏa mãn mong ước của người khác. Cô rút chiếc bút trong túi ông ta rồi đâm về phía trước. Ông phóng viên sợ tới nỗi ngã về sau, tiền trong hộp rơi lả tả như mưa. Gang Tê vội vàng chạy lên, không dễ dàng gì ông ta mới đứng vững được, nhưng không ngờ lại bị Moon Giang đẩy về phía sau. Lần này ông ta lăn thẳng xuống cầu thang. Gang Tê thấy hành động ấy của cô, anh âm thầm nghĩ rằng cô đúng là chẳng thay đổi gì so với lúc nhỏ. Xe cứu thương nhanh chóng tới nơi. Ông phóng viên nằm trên xe cứu thương liên tục hét lớn Moon Giang cô nhất định phải trả giá. Nhưng ngay sau đó ông đã bị nhân viên chụp bình dưỡng khí vào mồm. Moon Giang thấy chiếc xe chở ông ta đi không ngừng mắng chửi. Người như ông ta nên chết từ lâu rồi mới đúng, thật không thể hiểu nổi sao tên đó có thể sống tới bây giờ chứ. Gang Tê thấy vậy liền ngăn cô lại. Anh bảo cô nhắm mắt lại. Moon Giang không biết anh định làm gì nhưng vẫn quyết định nhắm mắt. Gang Tê bảo cô vắt chéo hai tay rồi đặt lên vai, như vậy có thể giải tỏa những cảm xúc tiêu cực. Moon Giang hỏi đây là cách gì? Gang Tê nói đây là cái ôm của loài bướm, đây chính là cách anh dùng để an ủi bệnh nhân của mình. Nhưng Moon Giang lại nói tôi không thích tự ôm mình, chỉ cần tiến hành trị liệu trực tiếp cho tôi là được rồi. Gang Tê không thèm để ý liền rời đi. Moon Giang ngăn anh lại, nhờ anh làm chốt an toàn cho mình. Mỗi lần cô tức giận thì anh hãy ngăn cô lại. Nhưng Gang Tê lại từ chối. Moon Giang nói anh muốn bao nhiêu tiền cô đều có thể trả được. Nhưng Gang Tê lại nói mỗi khi có bệnh nhân rời đi chúng tôi đều nói một câu, câu gì? Không hẹn gặp lại lần sau, nhất định đừng bao giờ gặp lại nhau nữa. Vậy nên chúng ta từ nay về sau đừng bao giờ gặp nhau nữa. Moon Giang kiên quyết không chịu từ bỏ mục đích của mình. Hôm sau cô đến bệnh viện, Gang Tê đang làm rồi xông thẳng vào phòng làm việc của anh. Cô còn không nhịn nổi muốn sờ cơ bụng anh. Từ cổ chí kim chưa từng thấy người phụ nữ nào phóng khoáng như vậy. Cô trực tiếp chui vào phòng thay đồ của nam thần. Nhìn cơ bắp cuồn cuộn của anh cô không nhịn được định giơ tay vồ lấy. Gang Tê liền đẩy ra rồi bảo cô mau ra ngoài. Moon Giang lại nói mình vẫn chưa nhìn đủ. Nói không được liền hành động, Gang Tê trực tiếp lôi cô ra ngoài. Vừa đến cửa thì thấy nữ đồng nghiệp Yuji. Có điều Moon Giang không những không ngại ngùng, ngược lại còn đặt tay lên người Gang Tê tuyên bố chủ quyền. Anh vội vàng đi vào đóng cửa. Sau khi tan làm, Moon Giang vẫn ở bãi đậu xe quấn lấy anh. Gang Tê nghe máy rồi nói mình phải về nhà chăm sóc anh trai. Moon Giang liền bảo tôi có thể về cùng, tiện thể chào anh trai một tiếng. Gang Tê kiên quyết từ chối. Anh bảo cô đừng tưởng cứ bám lấy người khác là họ sẽ chấp nhận. Moon Giang thấy Gang Tê hình như đang thực sự nóng máu nên chuồn là thượng sách. Cô vẫy tay xin chào và hẹn gặp lại Gang Tê vào ngày mai. Quả nhiên Moon Giang không biết nói dối. Hôm sau đi làm, Gang Tê phát hiện Moon Giang trở thành giảng viên của bệnh viện tâm thần nơi anh đang công tác và làm việc. Moon Giang nghiêm túc giảng bài cho những bệnh nhân phía dưới. Giảng gì đây? Chính là chuyện cổ tích. Không sai, chữ viết trên bảng là chuyện cổ tích. Cô nhìn Gang Tê chằm chằm, tiếp đó dạy bài nghệ thuật cho bệnh nhân. Đầu tiên Moon Giang giải thích ý nghĩa của chuyện cổ tích dưới góc nhìn của mình. Moon Giang hỏi cả lớp nghĩ gì về câu chuyện con vịt xấu xí. Một ông cụ đáp không được khinh thường vẻ bề ngoài. Không đúng, câu chuyện ngụ ý rằng việc nuôi dạy con cái của người khác chỉ lãng phí sức lực, chăm sóc tốt con mình là được. Vậy còn ngụ ý của chuyện nàng tiên cá? Tôi nghĩ rằng câu chuyện mang hàm ý cho dù biến thành sóng mãi mãi biến mất thì cũng phải chết vì người mình yêu. Trời, đúng là nghe rõ đây, ngụ ý của chuyện này là người đàn ông đã có hôn ước thì bắt buộc phải tuân theo. Những lời này khiến bệnh nhân phía dưới đều cảm thấy có lý. Kết thúc buổi học, Moon Giang đưa ra kết luận chuyện cổ tích không phải chất gây ảo tưởng mang theo những giấc mơ mà là tác nhân đánh thức thực tế. Vậy nên mọi người đọc hiểu nhiều chuyện chút đi. Đừng chỉ nhìn lên những vì sao trên trời mà hãy chú ý đến bàn chân dưới bùn nhiều hơn. Khoảnh khắc bạn thừa nhận và chấp nhận thực tế, khi đó bạn mới cảm thấy vui vẻ. Sau khi tan học, Moon Giang hỏi Gang Tê mình giảng có hay không. Anh nói anh không thấy cái này có tác dụng vì nếu người đời đều không có ước mơ thì đâu thể tiến bộ và phát triển. Cô bảo mình cũng khá thích con người vừa kiêu ngạo vừa tiệm cận như anh. Tại sao anh tươi cười thân thiện với bệnh nhân mà lại lạnh lùng với tôi như vậy? Ban ngày thì lạnh như băng, ban đêm lại nhiệt tình như lửa. Gang Tê liền nói mình giống lửa lúc nào. Moon Giang bảo trong mơ đó anh cứ ôm tôi như thế còn vỗ vai tôi nữa chứ, vì vậy anh phải chịu trách nhiệm với tôi. Gang Tê lại bảo cô đừng nói linh tinh, sau đó quay người rời đi. Anh có muốn thử một lần ngủ với tôi không?
Gang Tae nghe xong vội vàng kéo Moon Giang ra ngoài. Anh ép cô vào tường hỏi rốt cuộc cô muốn làm gì, đùa giỡn cũng phải có mức độ thôi. Tôi không có nhiều thời gian chơi với cô đâu. Nghe vậy Moon Giang liền đưa ra kết luận Gang Tae chỉ không rảnh chứ không phải không chịu ngủ với cô. Cứ nhẫn nhịn mãi thì sẽ đổ bệnh đấy. Muốn vui chơi thì phải đi chứ, anh có muốn vui vẻ một chút không? Cô hiểu gì về tôi chứ? Kẻ giả tạo. Con người đều như vậy mà, rõ ràng không biết trong lòng muốn biết bao nhiêu người nhưng lại bày ra bộ mặt giả tạo. Dù gì trên đời cũng đâu có ai hoàn hảo. Gang Tae bị lời nói của cô vạch trần. Nếu có thể đối mặt thì đó sẽ là một bước đột phá lớn trong tính cách của anh. Sau đó Moon Giang cứ thế rời đi. Cô tự mãn như người giành chiến thắng. Tiếc là mọi thứ xung quanh không tác thành cho việc đó. Đột nhiên Moon Giang gặp Dae Hoan, bố ruột của cô. Ông vừa nhìn đã nhận ra cô nhưng bây giờ ông đã không còn đủ minh mẫn để có thể gọi tên con gái. Y tá đuổi theo muốn Moon Giang tản bộ cùng bố. Y tá nói đây là yêu cầu của viện trưởng khi đồng ý cho cô tới đây dạy học. Moon Giang liền nói mình không đi, cô chưa từng thỏa thuận với ai hết. Nói xong cô quay đít rời đi. Sau đó Gang Tae đưa anh trai tới chỗ viện trưởng, hy vọng ông có thể giúp anh chữa bệnh. Viện trưởng không hổ danh là viện trưởng, ông chỉ cần nhắc tới khủng long là có thể nhanh chóng trở thành bạn tốt của Sang Tae. Không những thế, ông còn phát hiện ra tài năng hội họa của Sang Tae. Viện trưởng chỉ ra khung cảnh bên ngoài cửa sổ rồi hỏi Sang Tae có đồng ý chuyển khung cảnh đó lên trên bức tường này không. Sang Tae vui vẻ đồng ý luôn cho nó nóng. Có điều anh lại hỏi viện trưởng ông sẽ trả tôi bao nhiêu tiền. Gang Tae không ngờ hôm nay ông anh trai khờ còn biết đòi tiền. Viện trưởng cười cười nói đợi anh hoàn thành xong sẽ bàn bạc. Sang Tae nhận lời trong sự háo hức. Sau khi về nhà anh lấy hộp tiền tiết kiệm ra, anh đã tích góp được mấy trăm nghìn won bên trong. Sau đó anh đưa một tờ quảng cáo xe cho em trai. Gang Tae liền hỏi anh làm như vậy là có ý gì. Sang Tae nói nếu mua được cái này thì chúng ta không cần chuyển nhà mỗi năm nữa. Khi bướm tới chúng ta cũng có thể chạy trốn ngay lập tức. Không cần gói ghém hành lý, cũng không cần thuê nhà, em trai anh sẽ không bị chủ nhà mắng nữa. Chúng ta muốn đi đâu cũng được. Cái này chính là xe cắm trại đấy. Hiện giờ anh vẫn thiếu khoảng 32,27 triệu won. Nhưng Gang Tae không cần nhà, không cần xe, cũng không cần tiền, thứ anh cần chính là anh trai của mình. Anh trai chính là tất cả của Gang Tae. Các cụ đã dạy rồi, yêu là phải nói cũng như đói là phải đi kiếm cái bỏ vào mồm. Tôi yêu anh Gang Tae. Tôi yêu anh mà. Tôi nói tôi yêu anh, tôi thật sự rất yêu anh lại muốn trốn tránh à? Tôi nói tôi yêu anh, tại sao anh lại trốn? Tại sao tôi lại yêu anh? Này, tôi yêu anh, tôi nói tôi yêu anh, này. Nhưng chiêu này có vẻ không có tác dụng với Gang Tae. Moon Giang tức giận lái xe về nhà. Trên đường cô vẫn không hiểu tại sao mình không theo đuổi được Gang Tae. Vừa tới cửa nhà thì thấy biên tập Sang In đang ngủ. Hóa ra sự việc xảy ra trong buổi ký tên của Moon Giang ngày càng nghiêm trọng. Anh đã hẹn với nhà sách sẽ sớm xuất bản một bộ truyện mới nhưng giờ vẫn chưa có. Anh cần Moon Giang nhanh chóng viết một tập truyện mới. Sang In cảm thấy căn nhà Moon Giang đang ở rất u ám bởi vì mẹ cô đã chết ở đây. Không những thế, bố cô đang yên đang lành bỗng dưng hóa điên. Moon Giang nói cô mới quay về nghỉ ngơi mấy ngày mà Sang In đã tới giục chuyện, hay là hôm nay anh muốn ngủ lại đây. Lời vừa nói ra Sang In sợ đái ra máu. Giờ phút này chuyện cũng đâu có quan trọng, Sang In kêu Moon Giang nghỉ ngơi cho tốt rồi ba chân bốn cẳng bỏ chạy. Tối đó khi Moon Giang đang trải đầu thì cô đột nhiên nhớ tới mẹ. Mẹ yêu con gái của mẹ. Mẹ yêu con bởi con không giống với những người khác. Moon Giang lại nhớ lại những câu chuyện kinh hoàng hồi nhỏ. Cô cầm chìa khóa đứng trước cửa của căn phòng dưới tầng hầm. Cảnh này rất quan trọng vì nó có liên quan đến hướng đi của bộ phim và quyết định của nhân vật trong những giây phút hồi hộp. Ký ức của Moon Giang không hề sai. Mẹ cô quả thật đã đi theo tiếng gọi của Diêm Vương dưới tầng hầm. Kể từ ngày mẹ cô ra đi về nơi chín suối, tối nào Moon Giang cũng mơ thấy ác mộng. Để thêm phần kỳ bí, tôi sẽ tiết lộ nguyên nhất cái chết của mẹ Moon Giang ở cuối câu chuyện. Sáng sớm hôm sau, Sang Tae cầm điện thoại chụp hoa cỏ khắp bệnh viện vì anh muốn vẽ những cảnh đẹp này lên tường. Khi anh đang tưởng tượng xem sẽ vẽ như thế nào thì Moon Giang đi tới. Sau khi nhíu mắt nhìn một hồi, Moon Giang liền hỏi vì sao cô không thấy những thứ Sang Tae đã từng nhắc tới. Sang Tae nhìn lên thì phát hiện đứng trước mặt anh là nhà văn anh vô cùng yêu thích. Hạnh phúc đến quá đột ngột, anh bỗng cảm thấy xấu hổ. Lúc này Yuji tới chào hỏi thì thấy hai người đang chụp ảnh với nhau. Cô liền hỏi Moon Giang vì sao hôm nay cô lại tới đây. Moon Giang bảo mình tới để dạo bộ với Dae Hoan. Yuji và Moon Giang là bạn từ hồi tiểu học nên Yuji cũng hiểu đôi chút về chuyện của Moon Giang. Yuji chắc chắn Moon Giang không bao giờ tự dưng tới thăm bố. Moon Giang nói có một người đang lơ cô vì cô không giữ lời hứa nên cô phải đến làm anh nguôi giận. Ai bảo trời sinh cô đã có tính dại trai cơ chứ. Sau đó Sang Tae vẽ tặng cô một bức tranh. Moon Giang nói vẽ không tồi, tôi thích nó. Sang Tae ngại ngùng chìa tay ra. Moon Giang không hiểu anh đang muốn gì. Thấy vậy anh liền nói phí vẽ tranh của cô là 10.000 won nhé cô gái. Cô lập tức đáp chẳng phải đây là phúc lợi của fan hâm mộ sao. Sang Tae lại bảo mình muốn góp tiền mua xe. Moon Giang cười cười, anh đúng là fan giả mạo, có điều cũng đáng yêu quá đi mất. Moon Giang đang định xoa đầu anh thì bị Gang Tae ngăn lại. Anh dặn cô không được xoa đầu Sang Tae vì làm như vậy sẽ khiến anh ấy tức giận. Tiếp đó Gang Tae bảo anh trai đi trước, mình muốn nói chuyện riêng với Moon Giang, nhưng Sang Tae vẫn muốn chơi với thần tượng không muốn rời đi. Gang Tae nổi giận lớn tiếng quát anh trai. Sang Tae đơ luôn, Moon Giang cũng cảm thấy kỳ lạ, nhưng Moon Giang bỗng phát hiện hình như Gang Tae mới bị người khác đánh. Mặt anh bị làm sao vậy? Là thằng khốn nào dám động vào anh? Nói đi tôi sẽ giết hắn. Anh lại âm thầm nhẫn nhịn đúng không? Tôi không hiểu vì sao anh để người khác đánh như thằng ngốc vậy mà vẫn chịu đựng được. Sao cô lại tức giận chứ? Vì anh bị đánh mà.
Gang Tê hỏi cô có thể cảm thấy bi thương hay phẫn nộ không? Là cảm giác gì khiến cô kích động như vậy? Bản thân cô cũng đâu có biết nội tâm mình trống rỗng như cái chung cạn nước. Thực ra cô không thể cảm nhận được cảm xúc của người khác, vì vậy đừng cố giả bộ hiểu tôi. Cô mãi mãi không hiểu được đâu. Moon Giang bị đâm trúng tim đen. Anh nói đúng, cô mãi mãi không thể cảm nhận được cảm xúc ấy, nhưng đó đâu phải điều cô muốn. Moon Giang vừa quay người thì Yuji đã đẩy bố tới bên cô. Nhìn thấy DAE Hoan đã già yếu hơn rất nhiều, Moon Giang lạnh lùng hỏi ông thật sự mất trí nhớ rồi sao, không phải là đang diễn chứ? Yuji kêu cô không được khiến bệnh nhân kích động. Moon Giang lại ghé vào tai DAE Hoan nói ông thật sự đã quên tôi là con người như thế nào rồi à? Đi chết đi, mau chết đi cái con nhỏ này, chết đi đồ quái vật. Bị DAE Hoan siết cổ, Moon Giang cũng không hề phản kháng. Nỗi đau này bắt nguồn từ việc hồi nhỏ mẹ cô đã nhào nặn cô theo ý muốn của bà, nhưng bố lại căm ghét người đã bị nhào nặn là Moon Giang, dẫn đến việc cô phải sống khổ sở trong cuộc xung đột giữa hai người họ. Moon Giang lủi thủi rời đi. Gang Tê ngồi trên xe buýt nhìn thấy cô nhưng anh không xuống xe. Cô ngồi một mình trên cầu cô độc như một chiếc lá có thể héo bất cứ lúc nào. Gang Tê về nhà lấy cuốn truyện tên là Đứa trẻ thây ma của Moon Giang viết ra. Rất lâu trước kia, trong một ngôi làng xa xôi có một cậu bé chào đời da rẻ nhợt nhạt, mắt to đùng, cùng với sự trưởng thành không có ở những đứa trẻ khác. Mẹ biết đứa bé này hoàn toàn không có tình cảm, nó chỉ thèm ăn. Nó chính là đứa trẻ thây ma. Để tránh tai mắt của dân làng, mẹ đã nhốt cậu bé xuống tầng hầm tăm tối. Mỗi tối bà lén ăn trộm gia súc nhà người khác cho con trai ăn, bí mật nuôi lớn cậu bé. Cứ như thế nhiều năm trôi qua, đột nhiên làng bùng phát dịch bệnh, tất cả gia súc đều chết hết. Không những thế, có rất nhiều người qua đời, người còn sống thì lần lượt rời đi. Người mẹ không thể bỏ rơi con trai mà đi một mình. Vì vậy bà quyết định chặt đứt một chân của mình để nếu đứa bé có đói bụng thì lấy ra ăn. Tiếp đó là tới cánh tay. Cứ như thế tứ chi của người mẹ đều cho con ăn hết. Cuối cùng người mẹ chỉ còn cái thân bỏ vào lòng đứa bé. Đứa bé ôm chặt mẹ gọi mẹ mẹ. Tình tiết này khiến Gang Tê như sụp đổ, vì mẹ trước kia chỉ quan tâm tới anh trai, còn anh chính là đứa bé đi tìm hơi ấm của mẹ. Người phụ nữ đi chân trần dưới trời mưa ngẩng đầu lên thì thấy Gang Tê tới đón. Cô đã buông bỏ lớp phòng bị cuối cùng. Anh khoác áo ngoài lên người Moon Giang, cô gục ngã lên vai anh. Giờ anh mới hiểu cô cũng giống mình, đều từng là đứa bé khao khát hơi ấm của mẹ. Gang Tê đưa cô đến nhà nghỉ gần đó để tránh mưa bão cuồng phong. Chủ nhà nghỉ nhiệt tình tiếp đón hai người. Hai người muốn thuê phòng sao? Nhà nghỉ có rất nhiều loại phòng để chọn lựa, phòng có gương, phòng chủ đề, còn cả phòng có vai diễn. Gang Tê nghe xong vô cùng ngại ngùng, nói chuyện cũng ấp a ấp úng. Chủ nhà nghỉ chỉ nháy mắt nói tôi hiểu rồi, có phải muốn trang bị đặc biệt không? Gang Tê liền bảo không cần gì hết, sau đó quay sang nói với Moon Giang rằng chúng ra đi thôi. Nhưng cô không muốn đi ngồi xe mô tô dầm mưa quá lạnh. Anh bảo vậy cô gọi xe là được. Nhưng trước khi đi Moon Giang không đem ví. Anh liền hỏi nếu tôi không tới tìm thì cô định đi lang thang một mình bên ngoài cả đêm sao? Moon Giang bảo mình định dầm mưa về thật, dù gì mọi người cũng đều nói cô là người phụ nữ điên. Gang Tê cũng cạn lời luôn. Anh bảo cô sau này làm gì thì cũng phải dùng não suy nghĩ một chút. Anh nổi điên lên nửa đêm nửa hôm, nhỡ xảy ra chuyện gì thì sao? Moon Giang bị mắng nhưng lại nở nụ cười. Cô trực tiếp khiến anh đơ luôn. Anh thích tôi sao? Bây giờ anh cảm thấy thế nào? Tại sao không nói ra được, anh cũng là đầu rỗng sao? Gang Tê không thốt nên lời, chỉ bảo vậy tối nay ở đây một đêm đi. Nhưng sau khi lục túi quần một hồi, anh lại quay sang sờ túi áo. Moon Giang không hiểu anh đang muốn tìm gì. Chẳng nhẽ anh không đem tiền sao? Vừa nghe thấy vậy, ông chủ lập tức đóng cửa sổ. Moon Giang cũng không cãi nữa. Cô vỗ tay Gang Tê nói chúng ta đi mô tô về cũng được, dù sao dầm mưa cũng vui cũng mát. Đúng là một cô gái biết điều. Gang Tê đưa Moon Giang về nhà mình rồi đưa khăn cho cô lau đầu. Cô bảo anh tìm cho cô một bộ đồ của anh vì cô không thích quần áo khủng long. Gang Tê lục tìm tủ đồ. Moon Giang lại hỏi căn phòng nhỏ như vậy mà cũng có thể giải quyết được các nhu cầu sinh hoạt hàng ngày sao? Đúng là thần kỳ thật, căn phòng này to đúng bằng chuồng lợn luôn. Hai anh em anh theo đuổi cảm giác được nuôi nhốt sao? Gang Tê biết rõ tính cách của cô nên cũng không đáp lại, chỉ đưa quần áo cho cô thay rồi hỏi cô có thể nhìn ra biểu cảm lúc này của anh không? Bây giờ trông tôi thế nào? Rất đẹp trai. Không phải cái đấy biểu cảm cơ, chán ghét. Biểu cảm thể hiện tâm trạng, cảm xúc, trạng thái của đối phương. Tôi không quan tâm. Nhìn kỹ đi, cảm xúc trên khuôn mặt con người dù không có hứng thú thì sau này cũng phải học. Không thích, tại sao tôi phải học cái thứ nhàm chán này? Không thích cũng phải nhìn. Tôi không bị tự kỷ, chỉ là hơi ngại giao tiếp thôi. Nhưng cô cũng không phải đứa trẻ thây ma. Đứa bé đó muốn hơi ấm chứ không phải thèm ăn. Đây cũng là ý nghĩa câu chuyện cô muốn truyền tải còn gì. Không phải sao? Moon Giang nói không phải rồi ngụy biện như một đứa bé không chịu thua. Tiếc là những khát khao đó của cô đã được thể hiện hết qua từng trang sách. Bất luận cô có ngụy biện thế nào cũng giống như đang lực bất tòng tâm. Cái không được, Moon Giang đành nói mình đói bụng rồi kêu Gang Tê chuẩn bị đồ ăn. Sau đó cô giận dỗi bỏ vào phòng. Gang Tê biết cô muốn trốn tránh vì chột dạ, chứng minh điều anh nói hoàn toàn đúng. Moon Giang sờ lên mặt, quả thật khá ấm áp. Bên kia anh trai Sang Tê đang đập đầu vào tường vì buổi sáng em trai nổi giận với mình. Anh đã học qua việc nhận biết biểu cảm nên biết em trai đang tức giận. Gang Tê vội che đầu Sang Tê thừa nhận lỗi sai, nói mình không nên hét vào mặt anh. Anh còn bảo sáng nay vì bị ăn tát nên mặt anh biến dạng luôn rồi. Anh trai nhìn qua, đâu có biến dạng đâu. Sang Tê bắt đầu đập em, bảo lừa người là không đúng. Gang Tê biết chỉ có như vậy mới có thể làm anh nguôi giận, cứ để anh đánh vài phát đi. Sau khi ra ngoài, mẹ Yuji đã làm một mâm cơm cho Gang Tê. Hóa ra phòng họ đang thuê là của nhà Yuji. Gang Tê bảo mình muốn mang lên tầng ăn.
Moon Giang hỏi lẽ nào anh giấu cô tiên ốc ở đây sao? Gang Tae liền nói những món ăn này đều do cô chủ nhà nấu. Nghe vậy Moon Giang bắt đầu ăn uống vui vẻ, mùi vị quả nhiên không tồi. Moon Giang muốn ăn trứng nhưng gắp mãi không được. Gang Tae tiện tay gắp vào bát giúp cô. Moon Giang được nước lấn tới còn gõ thìa vào đĩa thức ăn khác ra hiệu cho anh gắp tiếp. Gang Tae thật sự cạn lời luôn. Sau khi ăn xong anh đang rửa bát thì cô trải ga giường rồi nằm nghiêng ráo nước chờ anh. Cô cũng không quên trêu chọc trông dáng đứng rửa bát của anh rất ngon miệng. Gang Tae không chịu được nữa liền kéo cô dậy không đồng ý cho cô qua đêm ở đây. Mau về nhà đi, tôi bảo cô ra ngoài. Anh Sang Tae ơi bạn thân ơi đi ăn đi. Hóa ra là Jesu người anh em tốt của Gang Tae tới. Anh vội ra ngoài đuổi Jesu đi sau đó phát hiện cửa đã bị khóa không vào được nữa. Moon Giang nói nếu anh không đồng ý cho cô ở lại thì cô sẽ không mở cửa. Gang Tae thật sự không còn cách nào. Tiếp đó cô mở cửa sổ bảo lúc này trông họ giống Romeo và Juliet. Anh cũng đồng ý hoàn cảnh gia đình của hai người hoàn toàn khác nhau. Cô lại nói không đúng chúng ta là duyên phận trời định. Gang Tae chịu thua đành gọi điện cho Jesu nói dối ống nước nhà mình hỏng nhờ anh chăm sóc anh trai một đêm. Sau đó hai người ngủ cùng nhau. Cô nam quả nữ cùng qua đêm sẽ xảy ra chuyện gì đây? Moon Giang lăn một vòng ôm chầm lấy Gang Tae. Anh liền đẩy cô ra. Tiếp đó cô lại giơ chân ra do thám. Anh tiếp tục đẩy chân cô rồi lôi cả cô và chân đi. Sáng sớm hôm sau Moon Giang nhìn ảnh biểu cảm trên tường. Sau khi tan làm về Juji nhìn thấy sữa liền chủ động đem lên cho Gang Tae. Không ngờ cô lại thấy Moon Giang cũng đang đứng ở đây. Juji liền hỏi tại sao cô lại ở đây. Moon Giang không chút ngại ngùng nói tối qua mình đã qua đêm ở đây. Đã vậy cô còn hỏi vì sao Juji xuất hiện ở đây. Juji liền nói đây là nhà cô chính là chủ nhà của Gang Tae. Moon Giang nhìn là biết Juji cũng thích Gang Tae. Thấy vậy cô liền bảo Juji lau nước bọt đi, Gang Tae đã là người của mình rồi. Cô nghĩ người cô thích sẽ là của cô đúng không? Đó không phải tình yêu, đó chỉ là chấp niệm, là ham muốn của cô mà thôi. Làm bộ làm tịch. Chính vì cô hai mặt giả tạo làm màu giả vờ ngây thơ yếu đuối nên các bạn mới cô lập cô đấy biết không hả? Đồ điên, người đàn bà ác ma xấu xa. Cô muốn chết à? Cô mới đáng chết đó. Này cô uống nhầm thuốc đúng không? Đáng ghét, cô mới uống nhầm thuốc đó. Sau đó hai người lao vào đánh nhau một trận tơi bời hoa lá. Gang Tae chạy đến hỏi tội Moon Giang liền nói là do Juji đánh cô trước nên cô mới ra tay túm tóc cô ta. Nhưng Gang Tae nói những thứ đó đều không quan trọng. Rõ ràng anh hét tên tôi như thể tôi đang bắt nạt Juji. Gang Tae nói cô đừng trẻ con như vậy, sau đó bỏ Moon Giang bên ngoài rồi đưa tiền bảo cô gọi xe về nhà. Moon Giang tức muốn phát điên, đắc tội với cô thì sau này sẽ biết tay. Juji cũng đang khóc lóc kể lể với mẹ. Mẹ Juji hỏi chẳng phải lúc nhỏ hai đứa chơi rất thân với nhau sao? Đùa giỡn đánh nhau như vậy rất là bình thường mà. Nhưng Juji nói lần này khác, lần này Moon Giang muốn cướp người đàn ông của cô. Không những thế Moon Giang còn đã qua đêm với anh ấy. Mẹ bảo ở cùng một phòng chưa chắc đã xảy ra chuyện gì. Gang Tae cũng đâu phải người như vậy. Bà cổ vũ Juji tỏ tình như cách năm đó bà hạ gục chồng mình. Hôm sau Sang Tae chuẩn bị vẽ tranh ở viện tâm thần nhưng thử đi thử lại nhiều lần anh vẫn không hạ bút. Thấy vậy viện trưởng liền cổ vũ anh và nói vạn sự khởi đầu nan. Sau đó ông trực tiếp cầm chổi quét mấy vệt sơn màu xanh rồi nói như vậy là có thể bắt đầu rồi. Sang Tae tức đến nỗi vẽ sơn lên mặt ông, miệng lẩm bẩm không phải thế mà. Viện trưởng lập tức bỏ chạy vừa nói ta sai rồi, ta xin lỗi được chưa? Không ngờ trong viện có nhiều bệnh nhân không mặc áo của viện ghê. Tại sao ông lại làm vậy? Tại sao lại vẽ linh tinh vớ vẩn trời ơi? Viện trưởng chạy đằng trước, anh trai đuổi theo sau, cứ như vậy hai người đuổi nhau khắp bệnh viện. Lúc này trên sân thượng Juji định tỏ tình với Gang Tae nhưng chưa cả mở lời anh đã biết tổng cô muốn nói gì. Nhưng Gang Tae đẹp trai chứ đâu có dễ dãi, dễ gì mà tán được anh. Juji rất đau lòng cô, hy vọng không vì chuyện này mà Gang Tae nghỉ việc tại bệnh viện. Đương nhiên rồi, Gang Tae đâu thể vì hai chữ đàn bà mà bỏ đi miếng cơm manh áo được. Cả hai người đều không biết một đôi cao gót trốn phía sau cửa đã chứng kiến toàn bộ sự việc. Sau đó Moon Giang tới tìm Sang Tae khi anh đang sửa lại mảng tường viện trưởng vừa vẽ bậy lên. Cô hỏi anh có muốn đi chơi không? Sang Tae bảo muốn. Moon Giang liền đưa Sang Tae đến nhà mình. Anh thấy con nai trên tường còn giơ tay lên sờ, sau đó nói mình rất thích nơi này. Nghe thấy vậy Moon Giang liền nói nếu anh thích thì hãy chuyển tới đây sống. Sau đó đưa một bản hợp đồng cho Sang Tae ký. Sau khi tan làm Gang Tae tới tìm anh trai nhưng không thấy ai gọi điện thoại, Sang Tae cũng không bắt máy. Đồng nghiệp nói Sang Tae đã đi cùng Moon Giang rồi. Anh lập tức gọi Moon Giang hỏi họ đang ở đâu. Moon Giang thản nhiên đáp Sang Tae đang ở nhà tôi. Ở nhà riêng Moon Giang đang kể cho Sang Tae nghe một câu chuyện. Ngày xưa ơi là xưa, trong một khu rừng sâu thăm thẳm, có một cô gái sống trong một tòa lâu đài bị nguyền rủa. Mẹ luôn nói với cô rằng vì cô rất đặc biệt nên tuyệt đối không được bước chân ra thế giới bên ngoài. Cô bắt buộc phải sống trong tòa lâu đài mãi mãi. Nhưng cô cảm thấy tòa lâu đài uy nga tráng lệ mình đang sinh sống chẳng khác gì nhà lao nên luôn cầu nguyện với Chúa. Cầu xin người xin hãy cử một chàng hoàng tử đẹp trai tới giải cứu con. Khi Moon Giang cầu xin Chúa phái một chàng hoàng tử đến cứu mình thì có một chàng trai gầy gò ngắt một bó hoa đi tới. Cô chạy xuống nhưng bị mẹ chặn lại. Khi ra ngoài Moon Giang liền ném hoa Gang Tae tặng, sau đó còn dùng chân giẫm nát bó hoa. Sau 20 năm không còn ai ngăn cản Moon Giang nữa, liệu cô có thể tìm được chàng hoàng tử của đời mình không? Đúng lúc này Gang Tae đẩy cửa nhà cô ra rồi chậm rãi tiến vào. Nàng công chúa bị nhốt trong lâu đài vẫn luôn mong chờ có một ngày sẽ có một chàng hoàng tử tới rước mình đi. 20 năm sau cuối cùng hoàng tử của đời cô cũng đã xuất hiện. Gang Tae bước tới chỗ Moon Giang. Tôi cứ nghĩ sẽ có một cái ôm nhưng đời đâu như là mơ.
Gang Tae bất ngờ cảm ơn Moon Giang vì năm đó đã cứu mình, nhưng anh không thể vì vậy mà chấp nhận cô. Anh phải dành hết tâm sức để chăm sóc anh trai nên không có thừa hơi dỗi việc chăm sóc thêm một người nữa. Moon Giang kéo lấy tay anh nói cô thật sự rất cần anh, nhưng Gang Tae lại không muốn trở thành thứ cần thiết của người ta. Nói xong anh quay người bỏ đi. Dùng lời ngon ý ngọt không được, Moon Giang bèn quay sang làm càn. Tôi đã cứu anh, mạng của anh là do tôi cứu. Tôi đã cảm ơn cô rồi mà. Hôm đó may mà có cô nên đời này tôi sống không bằng chết. Anh mà đi là tôi giết chết anh đấy. Anh không thoát được đâu. Anh là của tôi. Cô điên à, thật sự muốn chết đến như vậy sao? Đừng rời đi, xin anh hãy ở lại bên cạnh tôi. Bỏ tay ra. Gang Tae à. Lúc này anh trai bị Moon Giang chuốc rượu vẫn chưa tỉnh. Gang Tae không hiểu hôm nay Sang Tae ăn gan hùm hay sao mà lại dám uống rượu. Sang Tae thản nhiên đáp mình thích thì mình uống thôi. Sau đó Sang Tae lấy ra một bản hợp đồng khoe với Gang Tae. Kể từ nay về sau anh sẽ là họa sĩ vẽ minh họa cho Moon Giang. Thấy vậy Gang Tae liền bảo anh trai đưa hợp đồng cho mình xem. Anh trai không chịu còn cố giấu như mèo giấu cứt. Gang Tae quát lớn bắt anh trai đưa mình bản hợp đồng đó. Thấy Gang Tae nổi giận đùng đùng, Sang Tae ngoan ngoãn đưa cho em trai bản hợp đồng. Có điều Gang Tae lại xé vụn nó. Việc này khiến Sang Tae tức phát điên. Anh lập tức đẩy em trai ra ngoài rồi điên cuồng đánh đập. Gang Tae cũng để mặc cho anh trai muốn làm gì thì làm. Nhân lúc tình anh em của hai người đang trên bờ sụp đổ, Moon Giang chạy tới ngăn Sang Tae lại và nói nếu anh đồng ý ở lại đây chúng ta sẽ ký một bản hợp đồng khác. Nghe vậy anh liền đứng dậy đi vào bên trong. Moon Giang giơ tay muốn kéo Gang Tae dậy nhưng anh từ chối sự giúp đỡ của cô. Moon Giang nói đây là cơ hội để anh có thể lựa chọn lại. Anh muốn bỏ rơi anh trai hay sẽ bị anh ấy ràng buộc cả đời. Đừng ngốc nghếch do dự như trước kia nữa. Một khi đã đưa ra quyết định thì đừng quay đầu lại như hồi nhỏ. Gang Tae bước từng bước ra khỏi tòa lâu đài. Anh nhớ lại năm đó anh trai rơi xuống hố băng, anh vốn định bỏ mặc nhưng cuối cùng vẫn mềm lòng quay đầu cứu anh trai. Gang Tae thất thần bước về nhà, sau đó mở bản hợp đồng anh vừa tự tay xé nát. Hóa ra Sang Tae muốn làm họa sĩ vẽ minh họa vì muốn có tiền mua xe cho em trai. Gang Tae như vỡ òa. Bên B sẽ sống tại phòng làm việc của bên A và vẽ tranh minh họa cho bên A, còn bên A phải thừa nhận bên B là họa sĩ giỏi nhất. Không những thế, bên A phải cấp một chiếc xe dã ngoại cho bên B làm thù lao vẽ tranh bởi vì bên B có một đứa em trai không thích chuyển nhà. Sang Tae không ngừng mở cửa đợi Gang Tae quay lại. Moon Giang thản nhiên nói đừng lo lắng, Gang Tae sẽ không bao giờ bỏ rơi anh đâu. Dù như vậy Sang Tae vẫn không chịu đi ngủ, cứ như thế ngủ gục trước cửa. Moon Giang liền lấy chăn đắp cho anh. Sau một đêm dài ngủ trước cửa đợi em trai, lúc này Sang Tae bị tiếng gõ cửa đánh thức. Sang Tae vội vàng mở cửa ra nhưng trước mặt anh không phải cậu em trai nhỏ của anh mà là giám đốc biên tập Sang Jin. Thấy không phải em trai, Sang Tae liền đóng cửa lại bỏ mặc Sang In đứng ở bên ngoài. Sang In hét lớn mở cửa, mau mở cửa ra, nếu không mở là tôi trực tiếp phá cửa đấy nhé. Mới sáng sớm ra ai mà ồn ào thế không biết. Thấy Sang In quỳ rạp dưới chân mình, Moon Giang bảo đâu phải lễ Tết gì không cần hành lễ như vậy. Sang In đứng dậy nói đến bản thân cô còn không khống chế được lại còn tìm một tay họa sĩ minh họa ngu ngơ như bỏ đội nón. Anh không hiểu rốt cuộc Moon Giang đang muốn làm gì, nhưng Moon Giang chẳng hề lo lắng gì cả vì cô đã có chốt an toàn. Thấy Gang Tae thù lù một đống trước cửa, Sang Tae tự hào giới thiệu, đây là em trai siêu cấp ruột thừa Gang Tae của tôi, tuy nó rất nhát gan nhưng vẫn là đứa em trai yêu quý của tôi. Sau đó Sang Tae ra cửa dẫn em trai vào phòng. Gang Tae không những đẹp trai mà còn biết nấu cơm, quả là một chàng trai hết nước chấm. Mới sáng sớm Moon Giang đã thấy Gang Tae tất bật trong bếp, khói bốc nghi ngút trong bếp lúc nào cũng tràn ngập mùi hương của thức ăn khiến nơi này giống một ngôi nhà hơn trước kia. Cảm giác ấm áp khiến trái tim Moon Giang dậy sóng. Gang Tae liền hỏi không biết bữa sáng Moon Giang thích ăn mì hay cơm. Moon Giang không do dự đáp một chữ cơm. Gang Tae liền vào trong bếp xới cơm cho cô. Moon Giang muốn anh lấy nhiều cơm một chút. Anh bỗng bật cười thỏa mãn yêu cầu của cô. Sau đó Moon Giang trực tiếp làm mukbang ăn một miếng lớn. Trong ba người ăn uống vui vẻ quả thật rất hạnh phúc. Sau đó ba người ngồi cùng trên một chiếc xe đi làm. Moon Giang thì đi dạy, Gang Tae thì vẫn tới bệnh viện chăm sóc bệnh nhân, còn Sang Tae cũng đi vẽ nốt bức tranh còn dang dở. Thấy tranh của Sang Tae, viện trưởng liền hỏi nhiều hoa như vậy thì nên vẽ thêm bướm vào chứ. Nhưng Sang Tae rất sợ bướm vì năm đó trên ngực hung thủ giết mẹ anh có tha thu một con bướm. Cứ một khoảng thời gian anh lại mơ thấy bướm đang đuổi mình, vì vậy hai anh em phải chuyển nhà liên tục. Cũng chính vì vậy mà Sang Tae luôn muốn mua một chiếc xe dã ngoại. Nếu có xe thì hai anh em anh không phải chuyển nhà liên tục nữa. Để chữa bệnh cho anh, viện trưởng yêu cầu bắt buộc phải vẽ bướm. Sang Tae chạy trốn luôn. Moon Giang lên lớp phát hiện một người phụ nữ cứ nhìn cô chằm chằm. Bà nhầm tưởng Moon Giang là con gái mình khiến cô sợ hết hồn. Cô còn tưởng là linh hồn mẹ hiện về tìm mình. Quả thật là hạn hán lời mà cái bà điên này. Đủ rồi bệnh nhân Kang Eun ra, đến giờ uống thuốc rồi, để tôi đưa bà về phòng. Chúng ta đi thôi. Buổi trưa mẹ Yuji mang đồ ăn ngon tới cho hai anh em Gang Tae. Không ngờ cảnh này đã bị Moon Giang nhìn thấy. Thấy cô sắc khí đùng đùng, bà dì đứng phía sau liền nói cần mẹ thay con ra tay không? Con hồ ly tinh đó muốn cướp người đàn ông của con ấy. Lẽ nào con quên rồi sao? Không nắm bắt cơ hội là sẽ bị cướp mất đấy. Bây giờ mẹ sẽ qua đó giúp con giải quyết. Moon Giang kích động trực tiếp nói bà không phải mẹ cô. Người phụ nữ cãi mẹ không phải mẹ con thì ai mới là mẹ con? Moon Giang thản nhiên nói mẹ cô đã chết từ lâu rồi, khi chết đầu chảy đầy máu, tứ chi vặn vẹo vô cùng tàn nhẫn. Vậy nên thím làm ơn tỉnh lại đi. Sau khi nghe được sự thật, bà cô trực tiếp ngất xỉu. Ban đêm Sang Tae dậy đi vệ sinh thì bị cánh cửa tầng hầm thu hút. Moon Giang liền kéo anh lại rồi hỏi anh đã từng nghe câu chuyện lão dâu xanh chưa?
Ngày xưa xưa ơi là xưa có một bá tước râu xanh. Ông vô cùng giàu có, sống trong một tòa lâu đài nguy nga tráng lệ, nhưng mọi người đều rất sợ bộ râu xanh của ông nên không ai dám tới gần ông. Bỗng có một ngày có một cô gái nghèo nguyện ý gả cho bá tước râu xanh. Bá tước vui mừng tới nỗi tặng tất cả nhà cửa tiền bạc trang sức cho cô gái nghèo. Cô gái có thể tùy ý sử dụng cả tòa lâu đài trừ căn phòng dưới tầng hầm. Không biết bao nhiêu lần bá tước râu xanh cảnh cáo cô gái không được bước chân xuống căn phòng đó, nhưng vì sự tò mò to như con bò, cô gái nghèo lén lút mở cửa căn phòng bí mật. Không ngờ trên tường treo đầy xác chết của phụ nữ. Những người đó đều là vợ cũ của bá tước râu xanh, vì không nghe lời nên bị treo lên. Nghe xong câu chuyện, Sang Tê lại kể lại cho em trai nghe. Anh không hiểu vì sao người trong làng đều sợ hãi bá tước râu xanh. Gang Tê liền nói vì râu của ông ấy màu xanh, vì ông ấy khác biệt với những người khác, không giống người bình thường thì rất đáng sợ sao? Có lẽ là vậy, khác với người bình thường thì phải sống một mình trong lâu đài sao? Không nhất định sẽ có một ngày ông ấy gặp được một người không quan tâm râu của ông màu xanh, không quan tâm ông khác với người bình thường, sẵn sàng thấu hiểu cho ông. Cứ như thế hai anh em ngủ thiếp đi. Bởi vì buổi sáng chịu đả kích quá lớn nên ban đêm Moon Giang bắt đầu gặp ác mộng. Cô lại mơ thấy khung cảnh mẹ trải đầu cho cô khi cô còn nhỏ. Bà luôn miệng nói Moon Giang là tác phẩm đẹp nhất, hoàn mỹ nhất của bà. Sau đó mẹ căn dặn Moon Giang phải ngoan ngoãn nghe lời. Bé con Moon Giang cũng gật đầu đồng ý. Mở mắt ra, Moon Giang lại thấy mẹ bay lơ lửng trước mặt mình. Cô bật khóc nức nở. Mẹ cảnh cáo con rồi mà, nếu con còn không nghe lời mẹ sẽ giết chàng hoàng tử tới cứu con. Gang Tê nghe tiếng khóc liền chạy qua kiểm tra. Moon Giang vừa thấy anh thì lập tức bảo anh mau rời khỏi nơi này. Chạy ngay đi, mau chạy đi, mau lên. Không sao đâu Moon Giang à, cô chỉ đang nằm mơ thôi. Nhưng Moon Giang vẫn liên tục kêu Gang Tê chạy ngay đi trước khi mọi chuyện tồi tệ hơn. Sau khi từ cơn ác mộng tỉnh dậy, Moon Giang không ngừng khóc lóc. Gang Tê nghe tiếng liền qua đó ôm cô. Mỗi người đều có một mặt yếu đuối. Nếu tuổi thơ của bạn cũng từng phải chịu tổn thương thì chúng ta không nên dùng cả đời để chữa lành tuổi thơ đó, mà nên cố gắng thoát khỏi những vết thương. Chúng ta phải cố gắng vượt qua nỗi đau, sống vì bản thân lần nữa. Cả đêm Gang Tê ngồi bên cạnh Moon Giang để cô ngủ yên giấc. Sáng sớm tỉnh dậy, Moon Giang liền hỏi tại sao anh lại ở đây. Gang Tê đành nói dối rằng do tối qua cô bị sốt. Cô có chút cảm động nhưng lại không nói gì. Anh bảo cô nghỉ ngơi trước, anh sẽ lấy thuốc cho cô. Sau đó anh đưa anh trai ra ngoài. Ngồi trên xe buýt, hai người nói về Moon Giang. Sang Tê nói tối qua anh nghe thấy Moon Giang khóc thút thít cứ như là chó con. Thật ra cơ thể của chúng ta luôn trung thực, đau thì sẽ khóc. Có điều trái tim lại là kẻ lừa đảo, cho dù đau cũng giả bộ bình tĩnh không lên tiếng nên lúc ngủ mới âm thầm khóc. Gang Tê cảm thấy anh trai nói rất đúng. Sang Tê bảo mình sẽ kể cho em trai nghe câu chuyện Moon Giang viết. Câu chuyện có tên Con chó mùa xuân. Ngày xưa có một con chó giỏi che giấu nội tâm bị xích dưới gốc cây. Chú chó luôn thích vẫy đuôi làm nũng nên người trong làng gọi nó là con chó mùa xuân. Ban ngày chú chó vui vẻ nô đùa cùng bọn trẻ con, nhưng tới tối lại lặng lẽ khóc lóc. Chú chó rất muốn thoát khỏi xiềng xích để có thể chạy nhảy trên cánh đồng, nhưng không có cách nào thoát ra được, chỉ có thể âm thầm khóc trong đêm. Một ngày nọ, trái tim cậu dường như tự hỏi chính mình, tại sao cậu không cố gắng thoát khỏi xiềng xích, tại sao cậu không cố gắng chạy trốn. Chú chó mùa xuân tự trả lời chính mình, có lẽ do cậu đã bị trói quá lâu nên không còn nhớ cách cắt dây nữa. Moon Giang cầm kéo muốn tự giải thoát cho bản thân, nhưng dù thế nào cũng không xuống tay được. Sau đó Sang In tới nhà tìm Moon Giang, vừa mở cửa thì nghe thấy tiếng động mạnh. Hóa ra Moon Giang đã đập vỡ gương. Anh lập tức hỏi cô đang làm gì vậy. Moon Giang bảo mình lại nhìn thấy mẹ rồi. Sang In nói cô không thể ở đây nữa, anh sẽ thu dọn đồ đạc rồi hai người sẽ quay trở về Seoul. Moon Giang cảnh cáo Sang In đặt hết đồ xuống, nhưng Sang In cũng nói nếu cô không chịu đi thì anh sẽ đánh ngất rồi lôi cô đi. Moon Giang không muốn đi, định dùng đèn ngủ đánh Sang In, nhưng khi cô xuống tay thì anh đã đỡ được. Anh đã đi theo cô được 10 năm có lẽ rồi, mấy trò này anh sớm đã đoán được. Sau đó anh cầm vali kéo tay Moon Giang lôi đi. Đi tới cầu thang, Moon Giang đạp anh một phát rồi bám chặt vào lan can không chịu buông tay. Đúng lúc này Gang Tê quay về. Sang In liền bảo chuyện này không liên quan đến anh, hôm nay anh ta nhất định phải đưa Moon Giang về Seoul. Nhân cơ hội ngàn năm có một, Moon Giang liền đưa tay ra đẩy anh quản lý. Sang In mất thăng bằng ngã bổ nhào về phía sau. Gang Tê đang định lên lầu, kết quả lại xuất hiện cảnh trong phim thường thấy. May mà Gang Tê cuối cùng vẫn giang tay đỡ Sang In. Sang In vẫn muốn đưa Moon Giang đi nhưng bị Gang Tê đuổi ra ngoài. Anh bảo cô sau này ở nhà một mình thì phải khóa cửa. Moon Giang hỏi lẽ nào anh sợ người khác bắt nạt mình sao? Cô không bắt nạt người khác là tốt lắm rồi, nhưng dù sao khi ở nhà một mình vẫn phải khóa cửa. Nói rồi anh đưa cô một vỉ thuốc, nhưng Moon Giang không muốn uống thuốc. Gang Tê liền đưa cô đi dạo. Được trai đẹp rủ đi chơi, mắt Moon Giang sáng hơn đèn pha ô tô. Hai người lái xe ra ngoài hóng gió dọc đường đi, Moon Giang vui vẻ ngân nga hát ca. Gang Tê cũng bất giác mỉm cười. Sau đó anh đưa cô đi ăn thịt nướng. Moon Giang giống như một đứa trẻ được ăn ngon thì vô cùng mãn nguyện. Cô bỗng nhận ra mình không bị bệnh mà chỉ đói thôi. Cô ăn lấy ăn để như bị bỏ đói 7 năm. Thịt còn chưa chín Moon Giang đã định gắp. Gang Tê ngăn lại cô, liền nói mình thích ăn sống. Cô không thể khống chế bản thân trước đồ ăn, cho dù ăn nhiều đến mấy vẫn thấy đói. Cô không biết bản thân như vậy có phải vì nội tâm giống cái lon rỗng không. Gang Tê liền xin lỗi cô vì câu nói nhất thời lúc nóng này, nhưng Moon Giang lại cho rằng sự thật chính là như vậy. Cãi qua cãi lại một hồi, Gang Tê chuyển chủ đề bảo cô ăn nhanh kẻo thịt cháy hết. Từ khi cha sinh mẹ đẻ đến giờ tôi chưa thấy người phụ nữ nào to gan đến như vậy. Moon Giang trực tiếp hỏi Gang Tê anh vẫn còn trinh tiết đúng không? Thấy phản ứng của Gang Tê, Moon Giang cảm thấy rất khó hiểu.
Cô không hiểu vì sao anh lại không có khao khát muốn có một cái gì đó, bất luận là đồ ăn, quần áo, đồ dùng hay là phụ nữ. Gang Tae nói không phải ai cũng được sống theo ý mình như cô, anh chỉ đang nhẫn nại và khắc chế. Cô liền hỏi tại sao phải nhịn chứ, hay là tôi giúp anh gỡ bỏ vỏ bọc an toàn nhớ. Gang Tae thầm nghĩ người phụ nữ này quả nhiên không phải người bình thường. Sau đó họ tới công viên tản bộ. Gang Tae cảm thấy nơi này rất tuyệt vời, vừa đẹp vừa thoải mái. Đi dạo có thể khiến tâm trạng của người ta cảm thấy tốt hơn. Moon Giang lại nói cô chẳng thấy bộ môn này vui thú chút nào, vừa đau chân vừa nhàm chán lại còn lãng phí thời gian. Sau đó cô giang hai tay ra mè nheo đòi anh cõng. Gang Tae nhanh trí lôi điện thoại ra nói muốn gọi xem anh trai đã về tới nhà chưa. Moon Giang liền cướp lấy điện thoại bảo anh ở bên cạnh cô thì đừng nghĩ tới anh trai nữa. Gang Tae bước tới lấy lại máy, kết quả hai người cứ như thế ôm nhau. Moon Giang liền hỏi đây là lần đầu tiên Gang Tae ôm phụ nữ sao? Anh hoảng hốt buông tay. Đúng vào lúc này điện thoại reo lên, người gọi tới là Yuji, tình địch của Moon Giang. Moon Giang trực tiếp nghe máy. Cô cố tình tuyên bố chủ quyền với Yuji, nói Gang Tae đã ở cùng mình suốt cả một ngày. Yuji nghe xong thì tái mét mặt mày. Sau khi cúp máy, Moon Giang liền hỏi tại sao hôm nay anh lại xin nghỉ để đi chơi với cô, có phải anh đã thích cô rồi không? Gang Tae nói mình đã từng nghe câu nói cút đi không biết bao nhiêu lần, nhưng tối qua khi nghe Moon Giang nói câu đó anh lại cảm thấy cô đang không muốn anh rời đi, vì vậy anh quyết định sẽ ở bên cô. Con gái tặng mẹ một chiếc khăn choàng trị giá 1,65 triệu won. Bà mẹ thấy mác thì trực tiếp xù lông bảo cô mau trả hàng. Cô con gái vô cùng tủi thân. Đây là món quà sinh nhật cô đã tích góp 2 tháng lương để tặng mẹ, nhưng mẹ cô cố tình không muốn hiểu. Cô con gái giận dỗi bỏ đi, nhưng vừa bước ra khỏi cửa một chiếc ô tô điên bỗng lao tới cướp đi mạng sống của cô. Mẹ cô cũng vì vậy mà cảm thấy vô cùng tội lỗi. Bà không ngờ câu nói cuối cùng bà nói với đứa con gái bé bỏng lại là bà không cần một đứa con gái như cô. Mặc dù bà rất áy náy nhưng con bà cũng không thể sống lại. Sau cú sốc quá lớn bà cũng mắc bệnh tâm thần. Trên đời này số phụ huynh có thể khen con mình là quá ít. Họ sợ khen con vài câu sẽ khiến con tự cao tự đại. Nhưng thứ đứa trẻ thật sự cần là sự cổ vũ động viên đến từ cha mẹ chứ không phải áp lực. Gang Tae à, con nhớ cả đời này phải ở bên cạnh chăm sóc anh trai nhé. Vì anh trai rất cần có con nên mẹ mới sinh con ra. Sau khi về nhà anh nằm trên sân thượng khóc, hy vọng mẹ trên trời cũng hối hận vì đã đối xử với mình như vậy. Trong ký ức của anh, mẹ anh lúc nào cũng dành tất cả tình yêu thương cho anh trai. Không những thế, bà con giao phó Sang Tae cho anh chăm sóc cả đời. Bạn tốt Jesu cũng hét lên trời để lấy lại công bằng cho Gang Tae. Anh không hiểu vì sao cùng là con trai mà lại phân biệt đối xử như vậy. Chuyện này chẳng công bằng chút nào. Mẹ Yuji đi lên nghe thấy vậy liền nói trên thế gian này không có bà mẹ nào là không yêu thương con cái cả. Mấy đứa cũng phải hiểu cho mẹ. Năm đó mẹ anh một mình nuôi 2 đứa thật không dễ dàng gì. Không những thế còn có một đứa không giống người bình thường. Bà chỉ có một đứa con gái thôi mà không biết bao lần bà đã muốn bỏ trốn. Vì vậy Gang Tae cần phải thấu hiểu và cảm thông cho mẹ. Chăm sóc anh trai lâu như vậy, bà tin chắc Gang Tae hiểu rất rõ nỗi khổ của mẹ anh năm đó. Cũng có thể biết năm đó mẹ khổ cực vất vả nhường nào. Lời nói của mẹ Yuji như chạm đúng vào vết thương trong lòng Gang Tae. Gang Tae như gỡ được nút thắt trong lòng. Sau khi về nhà anh nhìn thấy Moon Giang đang ngủ gục trên cầu thang đợi mình. Cô ngửi thấy mùi rượu trên người anh. Gang Tae liền giải thích mình có uống với bạn vài chai. Moon Giang liền rủ anh uống rượu cùng cô nhưng Gang Tae nói anh không muốn uống nữa. Sau khi say sẽ xảy ra những chuyện ngoài ý muốn. Sau đó Gang Tae bảo Moon Giang nhắm mắt vào. Nghe thấy nhắm mắt, miệng Moon Giang tự động chu ra. Không ngờ Gang Tae lại lấy một con búp bê xấu xí tặng cho cô. Nó tên Bibi, là búp bê có thể nuốt chửng ác mộng, chỉ cần cầm nó thì có thể ngủ yên giấc. Cái này vốn là của anh trai anh. Gì vậy, anh tặng cho cô đồ second hand sao? Nhưng đây chính là con gấu chính tay Gang Tae tự may. Nếu vậy thì Moon Giang có thể tạm chấp nhận. Gang Tae liền kể Sang Tae cũng thường xuyên gặp ác mộng, cho dù rất đau đớn rất xót anh nhưng Gang Tae chẳng thể làm gì. Vì vậy anh đã làm con búp bê này tặng cho anh trai. Moon Giang cảm thấy con búp bê này cũng khá đáng yêu. Sau đó Gang Tae về phòng ôm chầm lấy anh trai, rủ anh ngày mai tới quán ăn hồi nhỏ hai người thường tới. Chẳng phải anh thích ăn cay nhất sao? Sang Tae nói đâu có, là em thích nên ngày nào cũng đòi ăn mới đúng. Mặc dù Sang Tae không thích ăn cay nhưng mẹ vẫn thường xuyên đưa hai người đi ăn. Bà thường giả vờ không đói đưa cho hai đứa con mỗi đứa một bát. Trên đường về nhà trời đổ mưa to, mẹ cũng gọi Gang Tae đi cùng bảo vệ anh ở giữa, sau đó cùng về nhà. Đêm khuya mẹ cũng ôm anh nói: "Xin lỗi con bảo bối." Hóa ra không phải mẹ không yêu anh, chỉ là Gang Tae chỉ nhớ những đoạn ký ức buồn tủi. Anh đã quên những thứ nhỏ nhặt nhưng đầy tình yêu thương mẹ thường làm cho anh. Gang Tae bỗng bật khóc nói mình rất nhớ mẹ. Đêm đó vết thương trong trái tim anh cuối cùng cũng dần dần tự lành lại. Hóa ra anh không phải đứa con không được chào đón. Bibi cũng thành công cùng Moon Giang ngủ thiếp đi. Cô khó khăn lắm mới có một giấc ngủ trọn vẹn. Sáng sớm hôm sau, Moon Giang phát hiện lớp kể chuyện cổ tích của mình đã bị ngừng lại. Cô vô cùng tức giận đi khắp nơi tìm viện trưởng, khiến ông sợ tới nỗi trực tiếp bỏ trốn. Cô thầm nghĩ lão già này nhanh phết. Bà cô nhìn thấy Moon Giang cô cũng thấy bà. Gang Tae vội vàng chạy tới, anh sợ họ sẽ xảy ra xung đột. Nhưng bà cô lại chủ động nói xin lỗi, ta gây phiền phức cho con rồi. Moon Giang bảo vì chuyện này mà mình bị đuổi việc, bà định đền bù thế nào đây? Dì kinh ngạc liên tục lùi về phía sau. Áo choàng của bà bỗng rơi xuống đất. Moon Giang cúi người nhặt lên nói cái này khá đắt đấy, trông cũng đẹp nữa. Vậy bà tặng cô đi coi như là đền bù. Kang Eun ra đơ luôn, đó là chiếc khăn con gái bà tặng trước khi đi theo tiếng gọi của Diêm Vương. Bà không nỡ tặng nó cho người khác. Moon Giang nhìn bà chằm chằm.
Gang Tê định lấy lại nó, kết quả bà lại bảo cô cứ cầm đi, bà đã khoác nó lâu rồi nên cũng chán rồi. Moon Giang liền khoác khăn lên cổ nói vài ba câu rồi rời đi. Thấy cô đã đi xa, Kang Eun Ja mới bảo cuối cùng thì vai tôi cũng được nhẹ nhõm rồi. Gang Tê tới tìm Moon Giang hỏi mùa hè choàng khăn không nóng sao. Cô nói anh chẳng hiểu gì về thời trang cả. Anh lại nói dạo gần đây anh rất thích câu chuyện con chó mùa xuân của cô. Chú chó bị xích quá lâu không thể thoát ra được nữa. Sau đó anh xoa đầu Moon Giang nói cô làm rất tốt. Cuối cùng cô cũng đã giúp bà Kang Eun Ja thoát khỏi xiềng xích trong lòng. Nhận được lời khen của người trong mộng, Moon Giang vui vẻ bước ra ngoài. Lúc này cô vô tình nhìn thấy Dae Hoan. Cô đang định bước tới chỗ ông thì ông bỗng lên tiếng. Cuối cùng thì cô cũng giống mẹ cô mà thôi. Cô sẽ không thể thoát khỏi xiềng xích trong lòng mình. Moon Giang dũng cảm nói ông sai rồi, tôi không giống bà ấy. Sau khi về nhà cô hạ quyết tâm tự giải thoát cho bản thân. Moon Giang cầm kéo lên không do dự cắt phăng mái tóc dài thướt tha, thứ mà trước nay cô không dám động vào. Tối đó Gang Tê về nhà thấy Moon Giang khác bọt hoàn toàn mà ngơ ngác không nói nên lời. Moon Giang nói cô cũng đã cởi được nút thắt trong lòng mình. Nhìn mái tóc bù xù của Moon Giang, Gang Tê không nhịn được mà bật cười. Sau đó anh giúp Moon Giang sửa lại tạo hình một chút. Cô từ từ bước tới trước gương ngắm nghía một Moon Giang hoàn toàn khác. Mái tóc chính là thứ đã trói buộc cô suốt 20 năm mà cô chần chừ do dự không dám tự giải thoát. Gang Tê cũng biết cô đã chờ đợi giây phút này từ rất lâu rồi. Tôi trông thế nào? Xinh lắm. Gang Tê vừa tan làm về nhà lại thấy cảnh này. Là của tôi. BB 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 là của tôi. Im lặng, đầu anh sắp nổ tung vì hai người rồi. Gang Tê liền đi tới bảo hai người giao BB ra, nhưng cả hai không ai chịu nhường ai. Gang Tê bắt đầu đếm ngược 1 2 3, cuối cùng Sang Tê đầu hàng trước, sau đó hất đầu Moon Giang ra ném gối vào cô rồi trốn vào tủ. Moon Giang cũng tức phát điên. Cô hét vào mặt Gang Tê, chẳng phải anh đã tặng tôi sao giờ lại đòi lại? Tôi đã bảo cô không được cãi nhau với Sang Tê mà, cứ đưa ra đây. Moon Giang cảm thấy vô cùng oan ức. Cô ném phần đầu của con búp bê xuống đất rồi tức giận rời đi. Anh cũng cạn lời luôn. Sống cùng hai người có ngày anh lên cơn tăng sông mà đi về nơi chín suối mất. Moon Giang quay về phòng ngủ lên giường trùm chăn giãy giụa trong đó. Bên ngoài Gang Tê cũng đang dỗ dành anh trai. Anh nói BB không thể giúp Sang Tê đuổi bươm bướm. Bây giờ BB cũng không có tác dụng gì với Sang Tê nên Sang Tê hãy cho Moon Giang con búp bê này. Cuối cùng Sang Tê cũng đồng ý nhượng lại cho Moon Giang, nhưng anh lại nói BB thì anh có thể nhường, còn Gang Tê thì tuyệt đối không nhường. Gang Tê liền đồng ý anh sẽ không bao giờ giao bản thân cho Moon Giang. Sau đó Gang Tê ngồi dưới nhà sửa lại BB. Moon Giang bỗng chạy ra nói cô càng nghĩ càng tức tới nỗi không ngủ nổi. Gang Tê liền bảo Sang Tê đã đồng ý cho cô rồi. Sau khi nghe xong Moon Giang bỗng ngoan ngoãn như một chú cún con. Cô ngoan ngoãn nằm lên đùi Gang Tê. Đúng là sa mạc lời mà. Moon Giang nói cô buồn ngủ nên muốn nằm ở đây một chút. Gang Tê bảo cô lên tầng mà ngủ. Moon Giang lại nói không có BB thì không ngủ được. Cuối cùng anh kiên trì khâu búp bê rồi nhét vào tay cô. Không những thế anh còn đắp chăn cho cô và lén lút chạm vào tay cô. Nhưng sau đó anh lại tiết chế rồi âm thầm rời đi. Hôm sau Gang Tê tới tìm viện trưởng khôi phục lại lớp học của Moon Giang. Khi ba người rồng rắn kéo nhau tới bệnh viện thì vô tình gặp mẹ con Yuji. Mẹ Yuji khen Moon Giang cắt tóc trông rất xinh. Cô liền khoác tay Gang Tê rồi nói anh đã giúp cô cắt. Gang Tê ngại ngùng rút tay ra. Sau đó mẹ Yuji nhiệt tình mời ba người tới nhà ăn cơm. Nếu có thời gian thì hãy tới nhà dì dùng bữa, dì nhất định sẽ nấu một bàn thức ăn ngon tiếp đãi các cháu. Moon Giang thản nhiên nói hình như Yuji không được vui lắm, nhưng mẹ cô đâu có quan tâm, có khách tới chơi là quý rồi. Nếu có gì khúc mắc hai đứa cứ trực tiếp nói ra với nhau là được. Hoan nghênh cháu tới nhà ăn cơm. Yuji vội kéo mẹ rời đi. Anh thích người hai mặt không? Hả? Tại sao em lại cắt tóc nhà văn chứ? Hay là anh thích nàng tiên ốc? Cô đang nói cái quái gì vậy? Nếu không thì sao lại bỏ tay tôi ra? Thế sao cô lại khoác tay tôi? Chúng ta là một cặp mà. Bỏ ra đi. Bom đạn lúc nào cũng phải cần có chốt an toàn. Còn tôi cũng muốn khoác tay. Nhìn phía trước đi không thì ngã đấy. Phải nhìn thẳng biết chưa hả? Nhìn đằng trước. Thế là Moon Giang tiếp tục dạy lớp học truyện cổ tích cho bệnh nhân. Bài giảng hôm nay là người đẹp và quái thú. Cô nói quái thú thật ra là một người đàn ông vô cùng ích kỷ. Bình thường ông ta đối xử rất thô lỗ với Bella. Chỉ cần đôi lúc đối tốt với Bella, thi thoảng mỉm cười với cô thì Bella ngây thơ lại cho rằng mình đã cảm hóa được quái thú. Một cô gái đứng lên phản bác. Người đẹp và quái thú không phải một câu chuyện thô tục về việc Bella đã thuần hóa dã thú. Tình yêu của Bella có thể xoa dịu tính khí tàn bạo hung ác của quái thú, đó là việc vĩ đại mà người khác không thể làm được. Đó chính là yêu. Tình yêu của Bella đã ôm trọn linh hồn bị tổn thương của con quái vật tàn bạo. Tình yêu sao? Moon Giang vẫn đang mải mê suy nghĩ về lời nói của Arium. Một giây sau đã thấy chồng cũ của Arium quỳ xuống cầu xin cô tha thứ. Anh muốn Arium trở về nhà nhưng Arium không đồng ý. Trước đây cô từng bị chồng bạo hành tàn ác tới nỗi thần kinh có vấn đề, vì vậy cô không muốn quay về nơi đó nữa. Arium nói ở đây cô đã gặp được người cô thật sự yêu thương. Nghe xong chồng cũ của cô lập tức phát rồ. Anh ta lại định đánh Arium. Moon Giang trực tiếp ném lon nước ngọt vào đầu anh ta. Ôi chết, xin lỗi nhé, tôi cứ tưởng đầu anh là cái thùng rác. Anh ta cảm thán nơi này đúng là bệnh viện tâm thần, khắp nơi toàn là kẻ điên. Moon Giang cảm thấy anh mới là người cần được nhốt vào nơi này. Gang Tê nhìn thấy Moon Giang bị đánh, trực tiếp đấm gã đàn ông tồi trước mặt một trận. Cảm thấy đánh chưa đủ, Gang Tê đè hắn xuống định dạy dỗ anh ta một trận. Đồng nghiệp chạy tới ngăn cản lại bị anh đẩy ngã.
Lúc này anh không thể khống chế được cảm xúc của bản thân. Mọi người xung quanh liên tục bảo Gang Tae phải nhẫn nhịn, Arium còn quỳ xuống cầu xin anh. Cuối cùng lý trí vẫn chiến thắng sự bồng bột. Anh đứng dậy đi tới chỗ Moon Giang, dìu cô đứng dậy, dịu dàng hỏi cô có ổn không. Moon Giang nũng nịu nói không ổn chút nào, cô cảm thấy rất đau. Gang Tae liền đưa tay chạm nhẹ vào mặt cô. Cảm xúc trong tim bỗng dâng trào một cách không thể lý giải được. Không ngờ trong tay Moon Giang vẫn cầm một hòn đá, nhưng từ giờ trở đi cô không cần phải làm nữ chiến binh nữa rồi. Cuối cùng cũng có người bước tới bảo vệ cô. Chuyện Gang Tae đánh người là vi phạm quy định của viện. Sau khi bàn bạc kỹ lưỡng, viện trưởng và y tá trưởng quyết định đình chỉ công tác anh. Gang Tae mỉm cười vui vẻ rời khỏi bệnh viện. Lúc này Gang Tae phát hiện cảm xúc không bị đè nén, thật thoải mái. Cho dù phải trả giá lớn đến mấy thì cũng xứng đáng. Tôi bị đình chỉ rồi, thời gian sắp tới tôi sẽ không có lương đã vậy còn phải trả phí bồi thường, nhưng tôi rất vui. Ngay bây giờ Gang Tae muốn được cùng Moon Giang đi chơi cho đã cái nư. Tuyệt đối đừng chọc giận người phụ nữ này. Chỉ lỡ miệng nói một câu không vừa ý thôi là sẽ có một vé đăng xuất khỏi trái đất. Hai người vốn hẹn nhau đi du lịch nhưng Gang Tae bảo chỉ có thể đi một ngày và tuyệt đối không thể qua đêm. Việc này khiến Moon Giang tức xù lông. Đã đi du lịch thì đêm đến phải chơi tới bến chứ. Cô đạp ga lao thẳng về phía trước khiến Gang Tae sợ đái ra máu. May mà Moon Giang kịp thời phanh lại vào đúng giây phút then chốt. Sau đó Moon Giang đuổi Gang Tae xuống xe, nếu anh còn ngồi đây cô sẽ không kiểm soát được bản thân. Gang Tae đáng thương cứ như vậy bị vứt lại ở đây. Trên đường về Moon Giang liên tục chửi mắng anh. Lẽ nào anh đang trêu đùa cô sao? Moon Giang nhất định sẽ bắt anh phải trả giá. Đêm muộn Gang Tae mới về tới nhà. Gang Tae nói mình chỉ cần trốn một ngày là đủ. Ngày nổi loạn này là ước mơ của đời anh. Moon Giang bỗng chốc nguôi giận, đột nhiên có chút thương xót cho người chưa bao giờ nổi loạn như Gang Tae. Cô bảo tôi cảm thấy anh làm y tá thật lãng phí tài năng. Moon Giang nghĩ anh nên đi làm huấn luyện viên vì cô luôn có cảm giác bị anh thuần hóa. Gang Tae nói cảm giác của mình hoàn toàn trái ngược. Anh luôn làm những chuyện bất thường vì cô. Có những lúc anh còn hoài nghi bản thân rốt cuộc có phải điên rồi không. Không ngờ trong khoảnh khắc đó lại không nhịn được. Moon Giang bảo anh không điên mà là quá đẹp trai. Bầu không khí lãng mạn hiện tại khiến hai người bất giác tiến lại gần nhau. Đúng lúc gạo sắp nấu thành cơm thì bỗng có một âm thanh phá đám. Sáng mai chúng ta xuất phát nhé. Được, cứ như vậy đi. Con nai chết tiệt, tao bẻ gãy cổ mày bây giờ. Lúc ngủ cả hai người đều nhớ lại giây phút ấy. Tuy chưa hôn nhưng cái khoảnh khắc tiến gần ấy khiến hai người bứt rứt khó tả. Sáng sớm hôm sau Gang Tae tới tìm Moon Giang thì thấy cô ăn mặc trang điểm như sắp đi trình diễn thời trang. Anh bảo cô không có bộ đồ nào thoải mái hơn sao? Moon Giang lại nói không mặc quần áo kiểu đấy. Anh đành bảo vậy đi đôi giày thoải mái cũng được. Cô bước tới muốn xem anh đem theo những gì. Ai mà có rẻ, trong túi của anh toàn là đồ ăn vặt. Chẳng lẽ sắp đi lánh nạn hay sao trời? Gang Tae liền bảo đi chơi dễ đói bụng. Không những thế, từ trong túi của anh cô còn lấy được một hộp thuốc. Anh muốn đi khám bệnh sao? Đây là phòng trừ tai nạn mới chuẩn bị. Moon Giang bảo anh đừng như những bạn nhỏ trường mẫu giáo, anh chỉ cần mang theo cô là đủ. Cuối cùng cô vẫn khuất phục trước sức mạnh của tình yêu, ngoan ngoãn nghe lời Gang Tae thay một bộ đồ và một đôi giày thoải mái nhất. Hai người lái xe tới một chân núi. Đến cầu treo, Moon Giang bảo tôi sợ lắm, anh cõng tôi đi. Gang Tae nói được thôi nhưng lại bỏ mặc cô mà đi trước, căn bản không quan tâm tới cô. Này cõng tôi bảo anh cõng tôi mà. Cõng tôi đi, đáng ghét thật mà. Gang Tae hát vu vơ nhưng Moon Giang cấm anh không được hát vì cô cảm thấy rất sợ. Sau đó Moon Giang muốn chụp hình cho Gang Tae, không ngờ trai đẹp chụp hình lại ngượng ngùng như vậy. Được nước lấn tới cô liền bảo hay là chúng ta chụp chung đi. Hai người đang ngọt ngào thì có người gọi tới. Hóa ra là hai bệnh nhân tâm thần bỏ trốn đã gọi cho Gang Tae. Gang Tae hỏi hai người tại sao lại tới đây. Anh chàng này vì muốn đưa Arium trốn khỏi ông chồng cũ bạo lực đã đưa Arium bỏ trốn. Hai người leo lên một chiếc xe taxi đi hơn 800 km để tới đây. Riêng tiền xe đã hết 180.000 won. Quả nhiên là người điên chứ người bình thường không ai làm như vậy. Hai người họ lúc này không còn một xu dính túi, không còn tiền thuê phòng nên đã gọi Gang Tae tới giải cứu. Ngày mai Arium sẽ ra nước ngoài nên đây có lẽ là ngày cuối cùng họ gặp nhau. Cao thủ không bằng tranh thủ, Moon Giang lập tức lấy tiền ra trả tiện thể thuê luôn căn phòng bên cạnh. Có điều Gang Tae nói anh nhất định phải về nhà. Moon Giang thắc mắc anh là cô bé lọ lem phải về nhà trước khi kim điểm sang 12 giờ sao? Gang Tae vốn định quay người bỏ đi nhưng Moon Giang lại nói nếu anh rời đi thì ngày mai hai kẻ điên này sẽ bỏ chạy. Bệnh nhân tâm thần không ở bệnh viện coi chừng lại gặp chuyện bên ngoài. Bây giờ chia cắt họ luôn thì khá tàn nhẫn nên ở lại cùng là lựa chọn tốt nhất. Ngày mai anh đích thân đưa họ quay về bệnh viện là được. Vậy là hai người quyết định ở lại. Gang Tae gọi điện về hỏi tình hình của anh trai ở nhà. Sang Tae liền hỏi anh bao giờ về. Anh dặn dò anh trai phải đóng cửa sổ và bật quạt trước khi ngủ. Sang Tae đồng ý luôn. Dù gì cũng nhiều năm rồi chưa xa anh trai, Gang Tae vẫn cảm thấy không yên tâm lắm. Anh bảo lúc mẹ còn sống có một tâm nguyện chính là hy vọng anh trai có thể tìm được một người bạn thật sự, cho dù chỉ một người thôi cũng được. Moon Giang liền nói hồi nhỏ mình từng có một người bạn. Khoảnh khắc này bỗng chốc kéo cô về thời tiểu học. Khi đó Yuji thường bị các bạn trêu đùa, ngay cả giày cũng bị bỏ côn trùng vào. Yuji sợ đến nỗi bật khóc nức nở. Còn Moon Giang từ nhỏ đã có khí chất đầy mình, chỉ cần cô xuất hiện thì các bạn đều lần lượt né xa. Hôm đó Yuji đi theo Moon Giang, cô quay người bảo Yuji biến đi, nhưng Yuji lại nói cô bé muốn làm bạn với Moon Giang. Từ đó Yuji không chỉ đưa Moon Giang tới quán của mẹ ăn ngon còn thường xuyên cùng cô chơi đùa. Cuối cùng cũng không còn ai dám bắt nạt Yuji. Không những thế, bạn của cô bé cũng càng ngày càng nhiều.
Sau đó Yuji không còn chơi cùng Moon Giang, nhưng Moon Giang chỉ có một mình Yuji là bạn. Cô cho rằng nếu Yuji bị các bạn cô lập lần nữa thì có thể tiếp tục làm bạn với mình. Nghĩ là làm, Moon Giang liền cảnh cáo bạn bè không được chơi cùng Yuji. Tưởng chừng Yuji sẽ quay lại, nhưng lúc này cô bé cực kỳ sợ Moon Giang. Trong lúc hoảng loạn, Yuji đã hắt nước sơn lên người cô. Moon Giang nói sống trên đời này không dễ gì để có được một người bạn thật sự. Tôi có anh là đủ rồi. Kết quả mặt Gang Tae đỏ ửng lên. Thấy vậy cô liền vuốt má anh khiến Gang Tae hoảng tới nỗi trực tiếp ngồi bệt xuống đất. Hai người quay về phòng ngủ, Moon Giang lén lút tắt điện thoại của anh. Thú vị thật, ở bên cô tôi cứ muốn cười mãi. Không ổn rồi, yêu anh thì phải vồ lấy anh, không ngờ lại bị anh vồ lại. Moon Giang nói mình xin nhận thua. Gang Tae ngây thơ dễ tin người liền bỏ tay ra. Cô lập tức ôm chầm lấy anh. Gang Tae cũng quay qua ôm chặt cô không cho cô cử động. Cứ nằm yên thế này đi. Vậy anh xoa đầu tôi đi. Gang Tae đưa tay lên nhẹ nhàng xoa đầu cô. Moon Giang ở trong vòng tay anh cảm thấy an tâm hơn bao giờ hết, ngủ một mạch tới sáng. Sáng sớm tỉnh dậy không thấy Gang Tae đâu, Moon Giang vội vàng đi tìm anh. Lúc này anh cũng để hai tay sau lưng đi về phía cô. Sau đó anh chìa ra một khóm hoa cúc nói muốn tặng cô. Lần này đừng dẫm nát hoa nữa nhớ, đẹp quá. Cô cũng vậy. Khoảnh khắc này hai người đều cảm thấy vô cùng hạnh phúc. Khi họ quay về nhà dân thì phát hiện xe Audi Zeppelin quay lại. Tối qua Moon Giang đã đưa cho hai người một khoản tiền lớn để bỏ trốn. Tiếc là xe Ho từ chối, anh biết bệnh của mình vẫn chưa chữa khỏi, hơn nữa chạy trốn cũng sẽ không hạnh phúc. Vì vậy anh quyết định quay lại. Moon Giang không hiểu nổi, chẳng lẽ anh là đồ ngốc sao? Tại sao lại dễ dàng từ bỏ người phụ nữ mình yêu chứ? Gang Tae liền nói vì quá thích đối phương nên có lúc cần buông tay. Moon Giang bảo đây là logic quỷ quái gì vậy, yêu thì phải giữ chặt bên mình chứ. Dù gì tôi cũng sẽ không bao giờ buông tay. Gang Tae liền đáp lại không phải ai cũng sống vô lo vô nghĩ như cô. Sau khi quay về bệnh viện, xe Ho mùng 5 miệng 10 khoe với mọi người chuyện Gang Tae và Moon Giang qua đêm với nhau. Không ngờ đồng nghiệp của Gang Tae vô tình nghe được đã truyền tin này đi khắp nơi. Một đồn 10 đồn trăm, kết quả câu chuyện biến thành hai người sắp kết hôn. Đen đủi thế nào Sang Tae cũng nghe được tin đồn thất thiệt này. Sang Tae ghét nhất là nói dối. Đã vậy sáng sớm ngày hôm nay anh đã gọi mấy cuộc nhưng Gang Tae đều không bắt máy. Vừa gặp Gang Tae anh liền hỏi vì sao Gang Tae không nghe điện thoại, rốt cuộc Gang Tae đã đi đâu. Gang Tae không do dự nói mình tới Seoul. Anh trai hỏi anh đi một mình đúng không? Gang Tae không dám nói thật nên bảo chỉ có một mình. Sang Tae hỏi tiếp rốt cuộc Gang Tae thích Moon Giang hay thích anh. Y tá trưởng thấy tình thế không ổn lập tức giải vây nói đương nhiên là Gang Tae thích anh trai của mình hơn rồi. Sang Tae lại kiên quyết nói muốn nghe em trai trả lời. Gang Tae cười gượng nói đương nhiên em thích anh hơn rồi. Sang Tae lại lên cơn, anh liên tục lẩm bẩm giả dối, tất cả đều là giả dối. Gang Tae có giải thích như nào anh cũng không nghe. Anh đã bảo không được nói dối mà, không được nói dối, đều là giả hết. Sau đó Sang Tae nói anh biết Gang Tae từng mong anh chết quách đi cho xong. Anh đã cầu cứu em, anh liên tục hét cứu mạng. Rõ ràng anh luôn hét cứu mạng nhưng em lại bỏ chạy. Em bỏ rơi anh rồi chạy một mình. Bà con làng xóm ơi, em trai tôi muốn giết tôi. Lần này Gang Tae như sụp đổ vì trước giờ anh trai chưa từng nhắc tới chuyện đó. Anh tưởng rằng Sang Tae đã quên sạch việc lúc nhỏ, giờ đây mới biết hóa ra anh trai luôn ghim trong lòng. Gang Tae cũng luôn tự trách bản thân. Sau đó Sang Tae được tiêm thuốc an thần. Gang Tae ngồi chờ bên ngoài phòng bệnh. Moon Giang đứng dõi theo anh. Gang Tae một mình đi ra ngoài bệnh viện, cô cũng theo sau. Anh không quan tâm tới lời gào thét của cô. Moon Giang trực tiếp ném một chiếc giày vào người Gang Tae. Lúc này anh mới dừng bước. Cô liền qua đó nói anh không làm gì sai hết, ban đầu tuy muốn bỏ chạy nhưng cuối cùng vẫn quay lại cứu Sang Tae. Anh chẳng làm sai gì cả. Gang Tae bảo giây phút đó quả thật anh muốn anh trai chết luôn. Để đền tội anh nguyện cả đời ở bên quan tâm chăm sóc cho Sang Tae. Gang Tae bỗng quay lại trách móc Moon Giang vì ngày hôm đó cô đã cứu anh. Tại sao không bỏ mặc anh để anh chết đi cho rồi? Nếu lúc đó anh đi theo tiếng gọi của Diêm Vương thì có lẽ đã không khổ như hiện tại. Buổi tối hai người đều vô cùng buồn bã. Viện trưởng cảm thấy cứ thế này thì không ổn nên quyết định ra tay giúp đỡ. Gặp Sang Tae, ông nói nghe nói nếu trùm chăn kín đầu lâu quá sẽ ngạt thở chết. Tiếp đó ông vỗ vỗ vài cái rồi rời đi. Quả nhiên Sang Tae lập tức chui ra khỏi chăn lén nhìn ra bên ngoài. Gang Tae cũng được viện trưởng gọi lên phòng làm việc. Ông nói hai anh em Gang Tae giống như một đội trong trò chơi hai người ba chân. Nếu không thể đồng tâm hiệp lực thì anh phải cõng anh trai, cuối cùng chẳng phải vẫn cứu Sang Tae sao? Căn bản Gang Tae không cần tự trách mà hãy chuyên tâm làm việc. Lúc sau Gang Tae nói với Jesu anh đã mơ một giấc mơ rất đẹp. Trong mơ anh có tất cả mọi thứ mình muốn nhưng khi tỉnh giấc anh nhận ra anh còn có một người anh trai có thể phát bệnh bất cứ lúc nào. Anh căn bản không còn sức để chịu trách nhiệm cho cuộc đời của một người. Vậy là anh quyết định chia tay. Điện thoại không nghe, tin nhắn cũng không trả lời. Moon Giang trực tiếp tới tìm Gang Tae rồi nói mới một đêm không gặp thôi mà mặt anh đã gầy đi rồi. Sau đó cô còn đưa anh một túi quần trong. Việc này khiến mối quan hệ của hai người càng vững chắc hơn. Sang Tae cũng nhận được một cuốn sách do mẹ Moon Giang viết, trong đó có kẹp một mẩu giấy viết em trai giết anh trai. Sang Tae không hiểu như vậy là ý gì. Bên này Gang Tae cũng nói lời chia tay với Moon Giang. Anh nói đối với anh cô giống như một buổi trình diễn pháo hoa, chỉ là niềm vui ngắn ngủi. Anh đã tận hưởng niềm vui đó đủ rồi, bây giờ cô chỉ cần biến mất hoàn toàn là được. Moon Giang tức giận nói cô không phải pháo hoa mà là đạn, cô sẽ khiến người khác phải nổ tung. Người phụ nữ này ra sức dùng máy sấy tóc sấy vào thái dương của mình. Tiếp đó lấy cặp nhiệt độ ra đo thành công lên tới 39 độ 4. Sau đó cô vội gửi ảnh cho bạn trai nói mình bị ốm rồi bảo anh mau quay về.
Thấy tin nhắn đã xem nhưng đợi cả buổi vẫn không có ai trả lời, Moon Giang liền nghĩ ra chiêu thứ hai. Nếu anh còn không quay lại thì tôi sẽ xóa hết các video yêu thích về khủng long của Sang Tae. Không ngờ Gang Tae vẫn ngoan cố không rep tin nhắn. Moon Giang sầu đời ngồi trên sofa bỗng nghe thấy có người gõ cửa. Cô cứ tưởng là Gang Tae về nhưng không ngờ người đứng trước cửa lại là Yuji. Yuji tới lấy quần áo giúp Sang Tae. Nghĩ ngợi một hồi, Moon Giang nói tâm trạng của mình rất tệ, Yuji có thể cùng mình uống một ly không? Thế là hai người chén chú chén anh hết cả một buổi. Moon Giang bỗng hỏi bây giờ Yuji có còn sợ cô không? Hiện tại Yuji không những không sợ cô mà còn cảm thấy hơi ghen tị. Nói xong Yuji một hơi uống cạn ly rượu. Yuji mượn rượu nói ra hết những bất mãn trong lòng mình. Cô nói Moon Giang vừa đáng ghét vừa không có giáo dục đã vậy còn cướp người đàn ông của cô. Yuji không hiểu tại sao Gang Tae không thích một cô gái đáng yêu như cô mà lại thích Moon Giang. Đương nhiên là vì Moon Giang xinh đẹp rồi, ha ha. Yuji lập tức tát cho Moon Giang một cái nổ đom đóm mắt. Moon Giang tức giận định đánh trả nhưng Yuji đã tự gục. Sau khi về nhà, Gang Tae đã xin lỗi Sang Tae vì đã bỏ mặc anh mà chạy trốn. Nhưng từ nhỏ anh vẫn luôn mong được như người khác có một người mẹ yêu thương mình và một anh trai bình thường. Sau khi nghe xong những lời này, Sang Tae tiền bước ra khỏi tủ quần áo. Hai người ôm nhau khóc cạn nước mắt. Cuối cùng vẫn là một giọt máu đào hơn ao nước lã. Hôm sau lúc đi làm, Gang Tae nhìn thấy bố Moon Giang đi về phía một người phụ nữ. Bà ta tên là Ok Gian, từng là nhà viết kịch, nghe nói đã phẫu thuật thẩm mỹ nhiều lần cuối cùng bị trầm cảm. DAE Hoan hỏi có phải tiếng hát lúc nửa đêm là của bà không? Ok Gian từ từ ghé sát tai ông nói sao hả, lại muốn giết người à? Câu nói này đã trực tiếp kích động đến DAE Hoan. Ông lập tức đè Ok Gian xuống đất rồi bóp chặt cổ bà, miệng điên cuồng gào thét người phụ nữ quái vật này mau chết đi, mau chết đi. Gang Tae vội vàng chạy tới kéo DAE Hoan ra. Không ngờ khi Ok Gian rời đi, bà lại nở một nụ cười đầy ẩn ý. Sau khi kiểm tra camera an ninh, viện trưởng phát hiện bà Ok Gian thường xuyên hát lúc nửa đêm. Khi nghe bà hát, DAE Hoan thường lên cơn kích động, tình trạng của ông càng ngày càng tệ. Viện trưởng nói Ok Gian rất thích đọc sách và hay hát bài hát của mẹ Moon Giang. Lẽ nào bà chính là người mẹ mất tích nhiều năm của Moon Giang sao? Lúc này Moon Giang đang ngồi trước cửa nhà Yuji. Mẹ Yuji rất ngạc nhiên khi thấy cô. Cô liền nói chẳng phải lần trước bà mời cô tới nhà ăn cơm sao? Nghe vậy mẹ Yuji nhiệt tình hỏi Moon Giang thích ăn gì. Sau khi nấu xong món canh rong biển, bà còn niềm nở nói chúc mừng sinh nhật Moon Giang. Moon Giang ngơ ngác không hiểu chuyện gì đang xảy ra. Mẹ Yuji liền giải thích cô đột nhiên muốn ăn món này nên bà đoán hôm nay chính là sinh nhật cô. Mắt Moon Giang bỗng đỏ hoe, chắc đây chính là tình mẹ, cái thứ tình cảm mà trước giờ cô chưa bao giờ cảm nhận được. Mẹ Yuji kêu Moon Giang mau ăn kẻo nguội. Sau khi uống một hớp canh, Moon Giang liền rơi nước mắt. Hợp khẩu vị không? Cũng ổn, vậy thì tốt rồi. Mẹ Yuji thấy cô ăn có vẻ hơi cẩn trọng, lập tức đứng dậy đi vào bếp. Moon Giang trực tiếp đổ cơm vào canh, cầm thìa bắt đầu ăn từng miếng lớn. Lúc này Gang Tae chuẩn bị tan làm. Anh biết hôm nay là sinh nhật của Moon Giang. Vừa ra đến cửa, anh nghe tin đồng nghiệp bị Ok Gian đánh chảy máu đầu. Hình như bà chạy trốn vì muốn tổ chức cho một người nào đó. Sau khi nghe xong, Gang Tae rất lo lắng. Anh cảm thấy có thể Moon Giang sắp gặp nguy hiểm, thế là lòng như lửa đốt chạy thẳng đến nhà cô. Quả nhiên Ok Gian đang ở trước cửa nhà Moon Giang. Người mẹ đã chết nhiều năm bỗng quay về tổ chức sinh nhật cho con gái. Moon Giang vô cùng sợ hãi khi nhìn thấy người phụ nữ trước mặt. Vừa vào nhà, bà Ok Gian đã đi khắp các ngóc ngách kiểm tra mọi thứ. Nơi này vẫn giống hệt 20 năm trước. Sau đó bà tiện tay cầm lấy mấy bông hoa cúc đã héo khô. Moon Giang giật lấy hỏi bà tới đây làm gì. Thực ra bà Ok Gian không phải mẹ Moon Giang. Bà ta chỉ là một bệnh nhân tâm thần, đồng thời cũng là fan hâm mộ trung thành của mẹ Moon Giang mà thôi. Ok Gian luôn ảo tưởng mình chính là thần tượng. Moon Giang cảnh cáo bà đừng chạm lung tung vào đồ trong nhà, nhưng bà ta lại lấy tay sờ vào bút của cô. Moon Giang không hề có ý định nhường nhịn, cô trực tiếp xông tới cướp lại. Trong khi hai người giằng co, Moon Giang vô tình bị thương, đang định phản công thì nhớ tới lời của Gang Tae. Anh dặn cô làm gì cũng phải nghĩ trước nghĩ sau. Sau khi Ok Gian đặt bút xuống, cô bảo bà mau cút khỏi đây. Khi Gang Tae chạy như điên vào nhà, anh nhìn thấy vết máu trên sàn và tập vẽ. Lúc này anh vô cùng hoảng loạn. Nhìn thấy Moon Giang đang đứng trên tầng, Gang Tae lập tức buông bỏ lớp phòng vệ bấy lâu nay. Anh cầm lấy tay cô lo lắng hỏi cô có sao không, sau đó liền hỏi Ok Gian đang ở đâu. Moon Giang thản nhiên đáp bà ta đã đi rồi. Gang Tae tức đến xù lông nói nhất định sẽ đưa bà ta quay về trại tâm thần. Hóa ra anh tới đây chỉ vì muốn tìm Ok Gian. Không ngờ trong lòng anh cô không những đứng sau anh trai anh mà còn đứng sau cả bệnh nhân của anh. Gang Tae bỗng nhận ra lời mình vừa nói có chút sai, có thể là lời nói không biểu đạt đúng ý muốn. Anh cũng không giải thích nhiều, trực tiếp lấy khăn tay băng bó cho Moon Giang. Moon Giang cảm thấy rất bất bình. Vết thương trên tay cô đâu là gì, vết thương trong tim sớm đã đổ máu thành sông. Khi anh nói cô rời xa anh vì anh muốn chăm sóc anh trai, trái tim cô đã vỡ vụn rồi. Gang Tae liền nói khi không thể khống chế cảm xúc của mình thì đếm đến 3. 1, 2, 3. Cứ như thế cơm chó tràn ngập màn hình. Cẩu lương chất lượng thế này thì chắc hôm nay không cần ăn cơm nữa rồi. Vốn tưởng tối nay gạo sẽ nấu chín thành cơm, không ngờ Moon Giang phát hiện Gang Tae đang sốt cao. Moon Giang học mấy cái vớ vẩn trong phim, lập tức đi đổ đầy đá vào bồn tắm cho Gang Tae ngâm mình, y nước đá vào bồn tắm cho anh. Nghe nói như vậy có thể hạ nhiệt. Gang Tae bật cười bảo lấy khăn lau là được. Moon Giang cầm khăn lau cho Gang Tae suốt cả một đêm. Gang Tae ôm cô vào lòng thốt lên cảm giác này thật tuyệt. Lần đầu tiên có người chăm sóc anh khi anh ốm. Sau đó hai người ôm nhau ngủ một mạch đến sáng. Moon Giang tỉnh lại không thấy Gang Tae nằm ở bên cạnh. Thấy anh đã thay đồ đi vào, cô liền sờ lên trán kiểm tra.
Phát hiện đã hạ sốt, Moon Giang lập tức hỏi Gang Tae đang giả bệnh sao? Đâu có, anh ốm tương tư mà. Chàng trai tự kỷ tận mắt chứng kiến mẹ bị giết, hung thủ còn đi tới xoa đầu anh. Trước ngực người đó có đeo một con bướm. Bướm nói nếu anh dám nói với người khác thì nó sẽ giết anh, nó sẽ đuổi theo rồi trừ khử anh. Bởi vì Sang Tae không thể nhớ rõ mặt hung thủ nên con bướm đã để lại vết thương không thể xóa nhòa trong lòng anh. Kể từ ngày đó, đứa em trai 12 tuổi của anh luôn đưa anh đi trốn. 20 năm nay Sang Tae vẫn âm thầm chịu đựng nỗi đau đó nên Gang Tae bắt buộc phải ở bên cạnh chăm sóc anh. Có điều giờ đây anh phát hiện anh cũng rất cần Moon Giang. Anh không biết Moon Giang có chấp nhận ở bên cạnh anh không. Đương nhiên Moon Giang lập tức đồng ý bởi cô đã chờ đợi câu nói này từ rất lâu rồi. Sau khi biết được câu chuyện của Sang Tae, Moon Giang quyết định kết bạn với anh trước. Nghĩ là làm, cô liền tới quán pizza Sang Tae đang làm thêm lấy ra hình vẽ Sang Tae vẽ 3 người cùng nhau đi du lịch. Moon Giang nói cô muốn lấy bức vẽ này làm cơ sở để tạo nên một câu chuyện cổ tích mới. Tuy nhiên Sang Tae ngu ngơ nhưng không dễ bị lừa. Sang Tae cho rằng Moon Giang chính là người cướp em trai đi. Moon Giang liền tung chiêu khác. Cô kiên quyết không từ bỏ. Cô đưa ra thỏa thuận ký hiệp ước bất bình đẳng vân vân nhưng anh nhất quyết không đồng ý chuyển về ở chung. Thấy mềm mỏng không được, Moon Giang liền làm căng lên. Này Sang Tae, tôi không nhường Gang Tae đâu. Em trai không phải của nhà Văn, cũng đâu phải của anh. Em trai là của tôi. Moon Gang Tae là của chính anh ấy. Nó là của tôi là anh ruột nó. Anh trai chết tiệt. Nhà Văn chỉ là người lạ thôi. Hai người cứ như vậy cãi nhau như hai đứa trẻ. Khi thấy một toán học sinh đi qua, Sang Tae nói không được cãi nhau trước mặt trẻ con. Moon Giang đành kể khổ với Gang Tae. Cô nói mình đã cố hết sức, chiêu nào cũng dùng hết rồi. Gang Tae nói Sang Tae bị tự kỷ nên cách của người bình thường không thể giải quyết được sự cố chấp của anh ấy. Cô tức giận đi ra ngoài hỏi vậy rốt cuộc phải làm thế nào. Gang Tae liền kéo Moon Giang ra xích đu nói Sang Tae chỉ có một người thân duy nhất là anh nên anh ấy luôn sợ có người cướp mất anh. Cô phải cho Sang Tae cảm thấy cô không hề có ý định cướp Gang Tae mà là muốn trở thành một thành viên nữa trong gia đình. Có như vậy Sang Tae mới tin tưởng cô. Moon Giang liền bảo để cô thử xem sao. Sau khi về nhà, Gang Tae cũng trò chuyện với anh trai. Anh hỏi động vật trong phim hoạt hình không phải cùng một loài, tại sao chúng có thể sống cùng nhau? Sang Tae liền bảo vì chúng là người lớn có thể chăm sóc em trai em gái. Gang Tae lập tức nói anh cũng là người lớn mà. Hôm sau để giúp Sang Tae khắc phục nỗi sợ, viện trưởng đã vẽ bướm lên tường. Sang Tae chắc chắn không đồng ý. Đây là nỗi ám ảnh lớn nhất trong lòng anh, đâu thể nói bỏ là bỏ. Sang Tae ấm ức bỏ về. Gang Tae đành đi theo anh về nhà. Lần này anh không cho phép Sang Tae trốn vào tủ quần áo. Đây là lần đầu tiên hai anh em đánh nhau một trận ra trò. Đánh xong Gang Tae còn cười nói mình chưa bao giờ thấy sảng khoái như vậy. Anh cảm thấy cảm giác đánh nhau với anh trai rất là tuyệt. Lúc này Sang Tae vẫn đang than phiền không ngờ Gang Tae lại dám đánh mình. Anh khẳng định Gang Tae không phải em trai anh nữa, sau này hai người là hai người xa lạ. Hai mẹ con Yuji liền phối hợp với nhau đùa anh. Nếu hai người đã là người lạ mà bọn họ lại rất thích Gang Tae, vì vậy hãy để bọn họ nhận nuôi Gang Tae. Sang Tae không đồng ý, nói không được, Gang Tae là em trai tôi, không được làm con trai bà. Tối đó Gang Tae vẫn cẩn thận dán băng gâu cho anh trai. Tiếp đó anh mơ một giấc mơ. Anh mơ thấy anh là một học sinh trung học bình thường. Nhìn thấy cô nữ sinh Moon Giang, anh lập tức thích cô ngay từ cái nhìn đầu tiên. Anh đang định đuổi theo xin số điện thoại thì gặp anh trai vừa tan làm. Sang Tae hỏi sao anh không đi học hẳn hoi rồi lại nhìn thấy nữ sinh bên cạnh. Sang Tae lập tức hiểu ra vấn đề. Moon Giang quay người rời đi. Anh trai liền giúp Gang Tae gọi cô lại. Cô từ từ bước tới nói với Gang Tae tôi biết anh. Giấc mơ đẹp khiến anh bắt đầu nói mớ. Gang Tae lẩm bẩm cô Moon Giang tôi thích cô. Nhìn dáng vẻ của em trai, Sang Tae vội vàng đối chiếu với ảnh biểu cảm. Anh phát hiện đó là vẻ mặt hạnh phúc. Đây cũng là lần đầu tiên trong 20 năm anh thấy Gang Tae biểu hiện cảm xúc như vậy. Sang Tae đột nhiên rơi nước mắt. Anh bắt đầu suy nghĩ 20 mấy năm rồi mình chưa từng cố gắng làm gì để em hạnh phúc. Gang Tae là em trai ruột, là người thân duy nhất trên đời của mình. Hôm sau Sang Tae gọi cho Gang Tae hỏi em ăn cơm chưa. Gang Tae đưa luôn. Bấy lâu nay luôn là anh hỏi han chăm sóc anh trai, đây là lần đầu tiên anh trai hỏi anh như vậy. Gang Tae mỉm cười nói vẫn chưa ăn, bận bịu từ nãy tới giờ. Sang Tae liền bảo vậy bây giờ chắc đói lắm đúng không, qua đây chúng ta đến nhà hàng cùng ăn cơm. Gang Tae không thể tin nổi, từ lúc sinh ra tới giờ đây là lần đầu anh trai chủ động làm hoa và mời anh đi ăn. Trong bữa ăn, Sang Tae cố gắng cắt miếng thịt ngay ngắn gọn gàng, sau đó đổi đĩa cho em trai. Anh còn cẩn thận dặn dò Gang Tae phải lau tay trước khi ăn. Cứ thế hai người lặng lẽ ngồi ăn. Sang Tae lại gắp một miếng thịt bỏ vào đĩa của em. Những việc này đều là hành động trước giờ Gang Tae chăm sóc anh. Tiếp đó anh trai tiếp tục gắp dưa chuột. Gang Tae cũng ăn tất cả những thứ được anh gắp cho. Cuối cùng chỉ còn lại một miếng. Sang Tae vẫn không hề do dự gắp cho em. Sự ấm áp này đã chữa lành vết thương của người thiếu vắng tình yêu thương nhiều năm như Gang Tae. Bữa cơm này hết 26.400 won. Sang Tae hỏi em đã no chưa? Gang Tae liền nói no lắm rồi, hơn nữa ăn rất ngon miệng. Sang Tae mở hòm tiền tiết kiệm lấy tiền thanh toán, sau đó tiện tay đưa Gang Tae 3.000 won nói đây là tiền tiêu vặt. Anh dặn dò em trai phải dùng tiết kiệm, nếu không đủ thì nói với anh một tiếng, anh sẽ đưa thêm. Gang Tae cảm động không thốt lên lời, chỉ bảo mình sẽ tiêu xài tiết kiệm. Khi Sang Tae đi thanh toán, bỗng có một tờ hóa đơn 4.200 won đập thẳng vào mắt anh. Hóa đơn này là của Moon Giang. Moon Giang cũng muốn Sang Tae thanh toán giúp cô nhưng anh không thèm quan tâm, chỉ thanh toán hóa đơn của mình. Moon Giang trực tiếp đuổi theo. Cuối cùng Gang Tae đành thanh toán giúp cô. Moon Giang nói cô cũng muốn có một người anh trai như Sang Tae. Nghe vậy Sang Tae liền gọi Moon Giang đi theo mình.
Trong quán ăn các cô gái nhìn một chàng trai mà dụng hết cả trứng. Thấy vậy chủ quán liền lấy điện thoại chụp ảnh lại rồi gửi cho bạn gái anh ta. Moon Giang vô cùng tức giận trực tiếp phi xe như bay tới đó. Chủ quán Jesu cũng không quên nhắc nhở Gang Tae, tốt nhất anh nên cẩn thận một chút. Gang Tae không hiểu anh ta đang nói gì. Moon Giang đẩy cửa bước vào như một nữ chiến binh. Cô ngồi trước mặt Gang Tae trực tiếp cầm dao chọc xuống đĩa. Mờ thanh này làm tôi nổi hết cả da gà. Gang Tae vội vàng ngăn cản hỏi tại sao cô lại tới đây, chẳng phải cô đang họp với Sang Tae sao? Moon Giang liền nói họp hành không quan trọng, đuổi bươm bướm xung quanh anh mới quan trọng. Sau đó cô kêu Gang Tae ăn đi kẻo nguội. Khách hàng kéo tới nườm nượp anh vẫn chưa ăn xong. Nhìn thấy một đám nhóc đang chơi đùa, Moon Giang nói cô ghét trẻ con và động vật vì chúng không hiểu chuyện, không thể trao đổi còn hay quấy nhiễu. Cô quyết định cô sẽ không sinh con cho anh. Gang Tae nghe xong suýt thì sặc nước. Anh bảo cô tiến gần lại một chút. Moon Giang vươn người ra còn nhắm mắt lại. Gang Tae liền búng lên trán cô một phát rồi nói tưởng ai cũng có thể làm mẹ à. Sau đó Gang Tae đưa Moon Giang tới siêu thị, đây là lần đầu cô đi dạo quanh chỗ này. Thật không hiểu nổi những năm qua cô sống thế nào nữa. Để em nghĩ một chút, nếu chúng ta sinh ra một đứa trẻ giống anh thì em vẫn có thể chấp nhận được. Hay là em sinh cho anh một đứa nhớ? Gang Tae nghe mà đơ luôn. Anh bảo cô đừng nghĩ xa quá nhưng Moon Giang chẳng thèm quan tâm. Tại sao chứ, sinh một đứa con trai đi. Em muốn sinh mà, tại sao anh không chịu phối hợp? Phối hợp đi, bảo anh phối hợp đi mà. Gang Tae vội xoa dịu cô, anh nói chuyện này đừng nói ở đây, về nhà rồi nói sau. Quay về nhà, Moon Giang nhìn chằm chằm rồi ôm chầm lấy Gang Tae. Anh bỗng không biết phải làm thế nào. Cô liền hỏi bao giờ chúng ta sinh con đây? Gang Tae không muốn nhắc tới chuyện này và muốn cô bỏ tay ra. Đúng lúc đó Sang Tae về nhà, Moon Giang liền gào lên, anh ơi bọn em ở đây. Được rồi, tí nữa chúng ta chơi tiếp. Đến phòng em đi. Đến phòng em. Moon Giang tắm rửa sạch sẽ nằm nghiêng ráo nước chờ bạn trai tới. Có điều anh vừa nhìn thấy cô thì vội bảo chúng ta uống vài ly trước đi. Moon Giang biết không hề đơn giản như vậy. Cô ngồi xuống cá cược với Gang Tae. Từ bây giờ cấm được nhắc tới Sang Tae, phạm quy một lần thì uống một ly. Từ bây giờ em không được phép nói bậy, phạm quy một lần thì uống một ly. Được luôn. Kết quả Moon Giang thua cuộc. Gang Tae định đỡ cô dậy thì bị kéo lại. Cô dựa vào người anh nói cảm giác này thật tuyệt, cô chưa bao giờ thấy vui như vậy. Anh cũng mỉm cười. Sáng sớm hôm sau, Gang Tae nói với anh trai sau này chúng ta sẽ sống ở đây, anh không muốn chạy trốn nữa. Nhưng Sang Tae vẫn sợ bươm bướm tới bắt anh đi. Gang Tae liền nói nếu anh sợ thì hãy trốn sau lưng em. Sang Tae cố chấp nói mình là anh nên không thể trốn sau lưng em, anh muốn bảo vệ em trai. Gang Tae lại nói thế thì anh đừng chạy trốn nữa. Trên đường đi làm thêm, Sang Tae gặp ông chú ở bệnh viện tâm thần. Hóa ra chú từng là quân nhân, do di chứng sau chiến tranh nên tiếng sửa đường khiến chú nhớ lại những năm tháng chinh chiến. Khi chú sắp phát điên, Sang Tae dũng cảm trùm áo lên đầu ông, nhẹ nhàng xoa dịu ông, miệng lẩm bẩm không sao đâu, không sao đâu. Chuyện này khiến viện trưởng thay đổi cách nhìn về anh. Sang Tae nói trong một cuốn sách anh từng đọc có viết như thế này: con người phải khắc phục nỗi sợ trong quá khứ, nếu không sẽ mãi là đứa trẻ có tâm hồn non nớt không thể trưởng thành. Sang Tae không phải trẻ con, anh đã trưởng thành. Nghe anh nói như vậy, viện trưởng và Gang Tae rất vui. Sau đó Sang Tae nói anh không muốn trốn chạy nữa, anh sẽ đối mặt với nỗi sợ hãi. Viện trưởng liền bảo anh kể lại câu chuyện về bươm bướm cho họ nghe. Sang Tae lập tức đồng ý. Vào một buổi tối khi hai mẹ con Sang Tae về nhà, đột nhiên có một con mèo xuất hiện giữa đường, anh lập tức đuổi theo nó. Đến khi anh quay lại thì mẹ anh đã bị giết. Mặc dù Sang Tae không nhìn rõ mặt hung thủ nhưng thứ nổi bật nhất chính là chiếc châm cài hình con bướm trên ngực đối phương. Sau đó anh đã gặp ác mộng suốt một thời gian dài. Viện trưởng liền hỏi chiếc châm cài nhìn như thế nào. Sang Tae nói là bướm mẹ cõng bướm con. Gang Tae nghe xong bỗng nhớ tới tấm ảnh gia đình của Moon Giang. Mẹ Moon Giang cũng có một chiếc châm cài giống như vậy. Gang Tae không thể nào chấp nhận nổi sự thật này. Anh liên tục đấm vào tường bất lực không biết nên xử lý như thế nào. Moon Giang tới tìm Gang Tae nhưng anh đột nhiên lại đối xử lạnh lùng với cô. Cô không biết mình đã làm gì sai. Anh chỉ có thể kìm nén nỗi đau rồi nói chỉ là tối qua mình ngủ không ngon. Moon Giang vui vẻ nói nếu anh không tức giận thì ngày mai ba người chúng ta đi chụp ảnh gia đình đi. Nghe tới ảnh gia đình, Gang Tae lại nhớ đến tấm ảnh cả nhà cô. Giờ anh làm gì còn tâm trạng chụp ảnh chứ? Gang Tae không đồng ý. Moon Giang nói đã hẹn trước rồi không thể hủy. Lúc này anh trực tiếp phát điên xin cô hãy về trước đi cầu xin ấy. Moon Giang cũng không biết anh bị làm sao. Thấy không thể thuyết phục được anh, cô đành rời đi. Gang Tae càng nghĩ càng đau khổ. Viện trưởng thấy muộn rồi mà Gang Tae vẫn ở trong phòng liền hỏi rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì. Gang Tae nói hình như người giết mẹ mình chính là mẹ Moon Giang. Anh cảm thấy thà không biết chuyện này còn hơn. Việc này quá tàn nhẫn với anh rồi. Anh đã định sẽ xé xác phanh thây hung thủ nhưng giờ anh lại không thể làm được. Thật hoang đường. Sau khi về nhà, Gang Tae liền vuốt ve gương mặt của Moon Giang. Anh rất yêu cô. Anh cảm thấy Moon Giang khó khăn lắm mới có được hạnh phúc. Vì vậy Gang Tae quyết định không nói gì. Anh mong cô không phải chịu bất kỳ tổn thương nào, cũng không cần để tâm tới cảm xúc của người khác. Tuy nhiên vết thương trong trái tim anh đâu thể biến mất dễ dàng như vậy. Ngắm nhìn bức hình của mẹ, nước mắt Gang Tae không ngừng tuôn rơi. Việc này thật quá đỗi khó khăn đối với anh. Sáng sớm hôm sau, Moon Giang và anh trai ăn mặc trịnh trọng chuẩn bị đi chụp ảnh gia đình. Nhưng có gọi như thế nào Gang Tae cũng không chịu dậy. Moon Giang đoán được anh đang có chuyện giấu mình. Sang Tae nói anh đã dậy sớm thay đồ còn bôi keo vuốt tóc đẹp trai các thứ. Không những thế anh còn luyện tập biểu cảm đẹp trai rất chăm chỉ. Nhìn thấy dáng vẻ mong chờ của Sang Tae, Moon Giang liền giơ tay ra bảo chúng ta đi trước đi. Đến chỗ chụp ảnh, Sang Tae vẫn ngồi luyện cười trước ống kính.
Moon Giang nắm lấy tay Sang Tae nói chúng ta không cần dùng biểu cảm giả tạo, đừng miễn cưỡng bản thân. Anh chỉ cần bày tỏ biểu cảm thoải mái nhất là được. Đó mới thật sự là chính anh. Khi hai người chuẩn bị chụp ảnh thì Gang Tae xuất hiện. Hóa ra hoàng tử thật sự tồn tại trên đời này. Nhìn Gang Tae ăn mặc lộng lẫy bước tới, Moon Giang cảm thấy anh giống hệt một chàng hoàng tử bước ra từ truyện cổ tích. Moon Giang rất cảm động khi ba người có thể chụp một tấm ảnh gia đình như vậy. Ba đứa trẻ từng chịu tổn thương giờ đây cùng xây dựng nên một gia đình hạnh phúc. Nhưng hạnh phúc chẳng ngắn chẳng tày gang, các sự cố liên tiếp xảy ra. Bố Moon Giang, ông Dae Hoan đã qua đời trong bệnh viện. Moon Giang đứng trước mộ bố nhớ lại lần duy nhất ông kể chuyện cổ tích cho cô. Đó là lần đầu tiên cũng là lần cuối cùng cô cảm nhận được tình cha ấm áp như vầng thái dương. Tối đó Moon Giang tận mắt chứng kiến cảnh tượng bố đẩy mẹ xuống lầu. Hồi ức bị cắt ngang, Moon Giang liền nói chúng ta đi thôi. Hôm sau ba người tới bệnh viện tâm thần. Sang Tae đột nhiên phát hiện bức tranh của mình đã bị người khác vẽ bướm lên. Việc này khiến anh vô cùng sợ hãi. Moon Giang cũng rất kinh ngạc vì đó là chiếc châm cài độc nhất vô nhị do mẹ cô tự tay thiết kế. Sang Tae hoảng hốt hỏi bướm sẽ đến giết anh sao? Anh liên tục giải thích không phải do anh vẽ vì anh rất sợ bướm sẽ tới tiễn anh về nơi chín suối. Moon Giang nhìn Sang Tae với vẻ hoài nghi. Cô không dám tin vào chuyện này, lập tức chọn cách chạy trốn. Gang Tae vội kéo lấy tay cô. Moon Giang liền bảo anh hãy nói với mình là không phải như vậy đi. Không phải như vậy. Gang Tae nói cô bình tĩnh một chút, chuyện gì cũng có cách giải quyết. Sau khi định thần lại, Moon Giang chạy ra ngoài. Gang Tae tới tìm viện trưởng muốn kiểm tra máy quay an ninh xem rốt cuộc ai đã vẽ bướm lên bức tranh của Sang Tae. Kết quả nằm ngoài dự đoán của tất cả mọi người, người đó chính là y tá trưởng. Sau khi vẽ xong, người phụ nữ đó cố tình nở một nụ cười đắc ý. Bà đã phẫu thuật thẩm mỹ, sau đó cố tình tiếp cận Dae Hoan. Bà quyết tâm làm ở bệnh viện tâm thần suốt 20 năm vì muốn nhìn thấy bộ dạng sống không bằng chết của lão chồng đáng ghét. Sau khi Dae Hoan chết, y tá trưởng cũng không muốn che giấu thân phận nữa. Bà cũng phát hiện tác phẩm tuyệt hảo nhất của mình là Moon Giang đã thay đổi hoàn toàn. Đó là điều bà không thể chấp nhận được. Sau khi về nhà, Gang Tae dặn dò Moon Giang phải cẩn thận một chút vì y tá trưởng chính là mẹ cô. Moon Giang không dám tin vào tai mình. Cô không ngờ cô đã gặp lại mẹ vô số lần ở bệnh viện mà lại không nhận ra. Gang Tae nói ngay cả viện trưởng và Dae Hoan đã ở đó tiếp xúc với bà ta suốt 20 năm còn không nhận ra thì việc cô không nhận ra là điều quá đỗi bình thường. Moon Giang đột nhiên đứng dậy hét lớn anh mau chạy trốn đi, mẹ sẽ tới giết anh đấy. Bà từng nói sẽ giết chàng hoàng tử tới giải cứu cô. Làm ơn đi đi, mau đi đi, làm ơn trốn đi. Khó khăn lắm Gang Tae mới xoa dịu được trái tim đang vỡ nát của Moon Giang. Sau đó Sang Tae đem đồ ăn mẹ Juji làm đến. Moon Giang không thể khống chế được cảm xúc khi nhìn thấy những việc này. Cô liên tục xin lỗi Sang Tae. Sang Tae vẫn không biết tại sao cô lại nói thế. Xin lỗi anh, xin hãy tha thứ cho tôi. Sau đó Sang Tae cẩn thận đút cơm cho cô. Anh dỗ dành chỉ cần Moon Giang ngoan ngoãn ăn cơm thì anh sẽ tha thứ cho cô. Khi cảm thấy bản thân không khỏe thì phải ăn thật nhiều, nhớ chưa? Nhưng Moon Giang vẫn liên tục cầu xin Sang Tae tha thứ cho cô. Được rồi, ăn giỏi thì tôi sẽ tha thứ. Há miệng nào. Tốt lắm, ngoan quá. Sau khi xuống lầu, Sang Tae vô tình gặp Gang Tae. Anh khoe mình đã bón cho Moon Giang ăn, nhưng không hiểu sao cô liên tục xin lỗi mong anh tha thứ. Anh cũng đã tha thứ cho Moon Giang rồi. Nghe thấy những lời này, Gang Tae cũng không thể kìm nén được cảm xúc nữa. Thấy Gang Tae rơi nước mắt, Sang Tae liền giang tay ôm em vào lòng. Anh sẽ bảo vệ bọn em sao? Anh sẽ bảo vệ hai đứa vì anh là anh trai, là người giám hộ của hai em. Tuy nhiên mẹ Moon Giang sẽ không dễ dàng bỏ qua cho họ. Bà ta đã quay về. Cô bé nhìn thấy một chú chim bị thương liền thẳng tay giết chết nó, đã vậy còn nở một nụ cười đầy ẩn ý. Thấy vậy bảo mẫu vội báo với mẹ cô, nhưng bà mẹ lại vô cùng hài lòng với hành động nhẫn tâm của con gái. Bảo mẫu nhiệt tình hỏi có cần bà giới thiệu bác sĩ ở khoa tâm thần không vì con trai bà cũng đang chữa trị. Chỉ vì câu nói vô tình đó mà bảo mẫu đã bị tiễn về Tây Thiên. Gang Tae không ngờ mẹ anh lại chết một cách vô lý như vậy. Anh tức giận lao về phía hang ra bóp chặt cổ bà rồi dí bà ta xuống bàn. Nhưng anh chợt nhận ra người phụ nữ độc ác này lại chính là mẹ của Moon Giang. Nhân lúc Gang Tae lơ đãng, bà ta đã tiêm một mũi vào người anh. Moon Giang chạy tới định cầm bút đâm mẹ thì Gang Tae cản lại. Sau đó Gang Tae dần lịm đi vì tác dụng của thuốc. Moon Giang ôm chầm lấy anh không ngừng khóc lóc. Mẹ cô thấy vậy liền túm chặt tóc cô nói cả đời này mày đừng hòng thoát khỏi tầm kiểm soát của tao. Sau đó bà ta định dùng bút đâm vào người của Moon Giang. Vào thời khắc nguy cấp, Sang Tae cầm một cuốn sách đập mạnh vào đầu người phụ nữ điên. Không được phép bắt nạt các em tôi, không được phép bắt nạt các em tôi. Lúc này anh như hiệp sĩ giải cứu em trai em gái. Hang gia đã bị cảnh sát bắt. Tuy nhiên Moon Giang không thể chấp nhận chuyện mẹ mình đã giết mẹ của Gang Tae. Cô trốn trong chăn không ăn không uống suốt 3 ngày liền. Sáng sớm hôm sau, Moon Giang bỗng nhận được một cuộc gọi của Juji. Juji nói mẹ cô bị ốm mà cô có ca trực không thể về. Vì vậy Juji mong Moon Giang có thể tới thăm và giúp mình chăm sóc mẹ. Ngoài mặt Moon Giang tỏ vẻ cố chấp kiên quyết từ chối, nhưng vừa tắt máy cô lập tức lái xe tới nhà Juji. Tới nơi cô nhìn thấy mẹ Juji đang ngồi ăn vặt cày phim. Moon Giang nói trông bà chẳng giống bị bệnh chút nào. Mẹ Juji nói người già thường hay đau nhức xương khớp. Nói đoạn bà xuống bếp bày biện bữa ăn mình sớm đã chuẩn bị. Sau đó bà bưng một bát cháo lên. Bà trách móc vì muốn Moon Giang ăn một bữa cơm mà biết bao nhiêu người phải đau đầu suy nghĩ. Hóa ra đây là kế hoạch của tất cả mọi người. Trái tim Moon Giang bỗng rung động. Cô ăn từng miếng lớn. Cô thật sự rất muốn giữ lại cảm giác ấm áp này. Sau khi về nhà, cô thấy Sang Tae đang ngủ gục trên cầu thang đợi mình. Sang Tae đưa cho cô xem một bức tranh. Anh nói trong tranh là nụ cười hạnh phúc của Gang Tae khi nói thích cô trong giấc mơ.
Đó là lần đầu tiên Sang Tae nhìn thấy em trai có biểu cảm như vậy nên đã vẽ ra. Moon Giang không ngừng rơi nước mắt. Sang Tae lại nói anh đã trồng một cái cây ở bệnh viện, đó là cây của mẹ, trên đó còn treo tấm ảnh gia đình của ba người. Hôm sau Moon Giang tới trước cái cây nói lời xin lỗi với mẹ Gang Tae. Gang Tae đột nhiên xuất hiện phía sau cô. Anh nói anh biết cô rất khó chấp nhận sự thật, nhưng anh sẽ cố nghĩ mọi cách khắc phục. Anh cũng sẽ chấp nhận sự thật này. Vì vậy anh mong cô đừng cố đẩy anh ra xa, thay vào đó hãy để anh ở bên cạnh chăm sóc cho cô. Nhưng Moon Giang vẫn không muốn để anh chịu tổn thương nên cô chọn cách rời đi. Anh yêu em, anh bảo anh yêu em mà, anh thật sự rất yêu em. Anh bảo yêu em mà sao em lại muốn chạy trốn? Cứ như thế Gang Tae đi theo Moon Giang về nhà. Cuối cùng Gang Tae cũng đã thành công. Đàn ông vẫn nên chủ động một chút. Hôm sau Moon Giang bắt đầu sáng tác truyện cổ tích mới cùng Sang Tae. Khi kết hợp làm việc trong hai người chẳng khác gì hai đứa trẻ mới lên 3 lên 5. Cả hai vừa vẽ tranh vừa cãi nhau. Gang Tae bưng hoa quả tới lại bị hai người họ đuổi đi vì lý do bảo mật. Không lâu sau Moon Giang đã xuất bản sách mới. Sang In ôm một thùng sách tới nhà Moon Giang. Sang Tae vui mừng chỉ vào tên mình được in trên bìa sách. Trên đó có ghi họa sĩ minh họa Sang Tae. Sau đó Sang Tae cầm sách chạy đến trước cây của mẹ, anh muốn báo với bà mình đã trở thành họa sĩ minh họa. Moon Sang Tae đã trở thành họa sĩ minh họa rồi. Gang Tae liền ôm anh nói chúng ta nên đọc truyện cho mẹ nghe. Bà ấy nhất định rất muốn nghe. Ngày xưa có ba bà phù thủy cùng chung sống trong một tòa lâu đài trong rừng sâu. Cả ba người đều muốn lấy lại biểu cảm thật sự trên mặt mình. Cả ba liền lên xe bắt đầu cuộc hành trình mới. Sau đó Moon Giang và Sang Tae trực tiếp cãi nhau trên sân khấu. Gang Tae bị kẹt ở giữa hai đứa trẻ. Anh không biết phải giải quyết như thế nào. Sau khi buổi đọc truyện kết thúc, viện trưởng liền tặng ba người một chiếc xe, nói đây là thù lao ban đầu ông hứa với Sang Tae. Ba người lập tức vứt bỏ mọi phiền lo lái xe đi du lịch. Chuyến đi vô cùng vui vẻ. Sau khi ăn thịt xiên, ba người lại nô đùa ca hát. Cả ba vừa đi vừa chơi đùa cũng coi như bù đắp cho tuổi thơ mất mát của họ. Đột nhiên tới một hôm Sang Tae nói mình không muốn đi nữa. Gang Tae không hiểu vì sao anh trai nói như vậy. Sang Tae nói mình phải làm việc. Có một công ty đã liên lạc với anh mời anh về vẽ tranh cho họ. Bây giờ anh đã là người lớn, anh cần phải đi làm. Nói xong Sang In lái xe tới đón anh. Khoảng khắc này nhìn Sang Tae vừa độc lập vừa ấm áp. Tương lai sau này như thế nào phải cố gắng đi tiếp thì mới biết được. Câu chuyện đến đây là kết thúc, tất cả mọi người đều tìm ra hướng đi của mình. Họ đều tìm được ý nghĩa sống để sống tích cực hơn. Những câu chuyện cổ tích Moon Giang viết đều có ngụ ý. Chú chó mùa xuân muốn nhắc nhở mọi người phải nỗ lực thoát khỏi vùng an toàn mới có được cuộc sống mới. Chú nhóc thây ma mang ngụ ý rằng trách nhiệm của cha mẹ không chỉ dừng ở việc cho con ăn no. Thật ra thứ đứa trẻ cần nhất chính là tình yêu và hơi ấm của cha mẹ. Câu chuyện đi tìm gương mặt thật cho chúng ta biết mỗi người đều có một mặt yếu đuối, đều có những lúc phải đeo mặt nạ, nhưng tuyệt đối đừng bao giờ đánh mất dũng khí đi tìm hạnh phúc. Đây là một bộ phim rất đáng để xem, tôi nghĩ mọi người nên xem một lần trong đời. Cảm ơn mọi người đã đón xem. Xin chào và hẹn gặp lại. Được rồi, bộ phim đến đây là kết thúc. Các bạn bỏ ra 3 giây đăng ký kênh để ủng hộ chúng mình nha. Cảm ơn các bạn đã đón xem kênh của chúng mình. Hẹn gặp lại mọi người trong bộ phim tiếp theo. Tập hôm nay đến đây là hết mất rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Còn giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.